but the Loot Master here is going to open up so many different options for you. And one of the toughest things I think about Xayah is actually assembling those perfect items. You need frontline, you need backline, and you need some utility. You're going to get it all very often when you have that Loot Master. It's a very difficult composition to execute in heavy tempo lobbies as well, so having those extra components, especially like the Morello on the Jace this early, and admittedly the Jace this early, as you said, it's going to be so good. I feel like Title's situation is really nice because he right now has an upgraded Cavalier. He's got an early forecast like 1-star Jace, and with Guinsus, you got a lot of damage. I think Title will be able to eco very hard and maybe build into a strong Xayah, Shyvana, Hecarim base composition. Yeah, I'm watching the scoreboard to see where Dongle goes. He will take a loss, so Title the only one currently win streaking, and he's streaking to 5. So he's in a great position for this composition in the later stages of the game. Yeah, I am, again, liking what I'm seeing, though. You know, you mentioned the low-tempo lobbies and that being like a bigger deal. The Silver Augment is such a wonderful find when you're going for the late-game situations. You're like, okay, no one's just stacked to the brim just yet, but there have been a lot of dragons found. I mean, like, we are looking at Frizz's board, and he does have the Deja. He also added his Shimmer skills. How much stacks is that on investors? Is he gonna go for the exact same comp as the Argentinians played in the previous games? Makes sense to me. What is it? What is it? How much is stacks? Let's see. Probably Nasus, I think, will he target. 5 stacks? Oh, nicely done. One more round will secure it. Of course, he doesn't have the Itis there, but it's not going to be a problem for him because his backline is going to be rather strong. It's the Shimmer Scale emblem that's really enabling this too. Sometimes it's so hard to find the Shimmer Scale aspect because if you don't find it early enough, you don't get the payoff of it. You don't get the benefit. You know, at that point, Itis just becomes a strong unit very often. Later in the game, you want to see like needlessly big gem and things like that. They work a lot better. But right now, this is like, it's still a spot where I think it's an enabling factor. I mean, we're back to looking at Dongle's board at the moment. He did manage to find Giant Slayers and Archangels, and I feel like that build, the potential compositions that he can go for with that build, I think is Deja into a 5-cost dragon. All right, I'm waiting to see the items here. So still 4 players who have not slammed a full item right now. That lets you know exactly what their plan is. It's to build the absolute strongest thing you can. Yeah, but look at these health totals down at the bottom of the board. You're starting from 58, 58, 66. And, you know, 72 is fine, but then you jump up at the rest. They're all above 80. So already we're seeing a clear delineation between the top and bottom half of the lobby. You know, just to avoid panicking there, I'm just not going to acknowledge that. Very good. That is correct. As in contrast to the previous games, there isn't really a clear win streaker and there isn't really a clear loss streaker. Every player, even those in the top 2, have been win, losing in a sense. So the game will actually be quite a bit more evener than it seems. We saw a pair of Xayahs sitting on the bench there. Is that what that was? What's that? Will be contested here by Title, so both of those Jace too? Yeah. What? With the champion duplicator still sitting here, though. Yeah, I mean, I guess it's a pretty good start. Another Jace 3-star game? Oh my gosh! No wonder Title's beating the crap out of everybody right now. Yeah. If he's able to full streak in a 4-1, he is in the best possible position. Worth noting, he did level up. bé là Vi nha. Hello. If he takes a loss at Ok, chúng ta đang đến với trận chung kết của đấu trường chân lý mùa 7. Bây giờ đã là trận 3 rồi, anh em vẫn chưa ông nào đạt được 18 điểm. Chỉ cần đạt 18 điểm và top 1 sau đấy thì vô địch. Nhưng mà vẫn chưa ai có 18 điểm ấy. Nhưng mà đây là trận 3. Lobby này siêu cân bằng luôn mọi người, nên là xem hơi cuốn. Ok nha Hiệp. Hello em. Into Riot's code. No, this is very fair from a long-term perspective. Okay, long-term perspective. Entering the main frame. Rồi, hello anh em nhá. Alright, Title is going to keep. Ok, Title như anh em thấy ở bên góc phải thì Title này là người chơi Nhật Bản. Đang cháy, ông này đang có 5 điểm thôi. Ông này cần 13 điểm nữa thì mới tiến đến cái ngưỡng để có thể vô địch được. Sunge này đang 11 điểm thì chỉ cần một cái top 2 ở trận này sẽ tiến đến cái ngưỡng có thể vô địch. Trận này Huyễn Long gì không biết. Nếu mà chơi Yone 3 ở đây thì không biết là Huyễn Long gì. You have a Pandora's bench, which is going to be finding that faster. You know, it's critical timing for finding that Yone. The second one is that it's on executioners. So đây là Huyễn Long đao phủ anh ạ. Huyễn Long đao phủ. Executioner. Hơi đần.
Quả này có Zone hơi đần. Bán có Jerry đi để được 30 tiền, ok chuẩn. Nhưng mà Pandora hơi đần đấy anh em. Pandora bữa nay cảm thấy lừa lắm anh em, nó cứ đổi ra tướng y chang nhau à. Để xem đổi ra con gì. Đây đổi ra tướng khác rồi. Trận trước kinh lắm anh em. Trận trước nhiều 3 sao lắm. Trận trước có một Hoan Mi lên được dây 3 sao nhưng vẫn top 4. Ông top 2 lên được Pantheon 3 sao. Xong là về sau thua. Ông top 1 thì lên Adat 3 sao nhưng ông Pantheon 3 sao. Nghĩ là thua ông Adat 3 sao rồi nên bán tất cả đi roll con, bán luôn Pantheon 3 sao đi roll con Zoe 3 sao nhưng mà chỉ được có 8 con thôi. Trận trước công nhận điên thật đấy. Wow, this is beautiful. Hwan Mie put Kaisa right in the middle so that not only will it proc Diamond Hands, you get the most amount of Lagoon stacks because the Wolves attacking Kaisa charges mana as well. Two beautiful position for Hwan Mie. Trận này ba Kim Long cũng là cái đầu tư kiên định nên là lobby mạnh lắm. Lobby này siêu mạnh rồi. Hoan B thì chơi trận này chơi Kaisa rồi. 4.1 mà roll từ này con Kaisa là hơi nhiều đấy. Ui, 8 con Kaisa rồi đấy. Nhưng mà đồ không có. Hơi xui. Hơi xui là chưa có đồ. Ôi Kaisa 3 luôn. Nhưng mà hơi xui là chưa có đồ nhỉ. Ok, credit phép luôn. Bây giờ mà có mà đi chợ vòng này nhặt được thêm một cái nước mắt nữa, blue nữa là đẹp. Ui! Vừa mới đập đồ ra blue kìa. Một ông thì roll Kaisa, một ông thì roll Yone thì càng dễ ra hơn. Ui, ông kia lấy thông thoáng, 4.1 level 8. Ghê phết đấy chứ. But it's, I'm sorry, 140, excuse me. 140 is where that first big one kicks in. You get an item component, and it's like, whoo, let's go. Here we go, 4-2, final augments coming out for all of our xem nói gì? Mày dao à? Heroin Chin Ninh không ngon. Tao đổi. Tao khoan mê đổi. Rồi Hoan mê đổi được. Ui, ấn chiến binh rồng luôn ạ. Hoan mê đổi được cái ấn chiến binh rồng luôn. Vậy là 6 chiến binh rồng sớm rồi. Ngon đấy, 6 chiến binh rồng Kaisa khỏe hơn nhiều luôn. I'm seeing so many rerolls across the augments as well here. Nobody is messing around in this one. Everyone feels ok, ông này 3 đầu thủ Adat rất là xịn luôn. Nhưng mà đang có đây ra một. Đây ra này lưỡi kiếm đao phủ nên là đóng full đam thôi, diệt khổng lồ với lại là một cái con trước một cái diệt khổng lồ này. Hay là vô cực thì hơi chiến quá. Bàn tay luôn không? Bàn tay luôn cũng được. Ui, bốc đồ luôn. Thieves Gloves goes down on the Zoe, and that's going to be great for her because she rolls a Shojin off the bat. Rainplosion kia này là người chơi đại diện cuối cùng của N2 anh em. Đang chơi một đội hình Seraphine Gravet. Ông này thì trận 1 cũng chơi Seraphine Gravet, được cái hạng 3, không biết trận này là hạng mấy. Lõi y chang như trận 1 luôn đấy. Two things that I want to say about that, which is number one, the Giant Slayer could be better for later on, and then number two is you get the Thieves Gloves because you went for this. So Thieves Gloves, I mean, it's always pretty good. Thieves Gloves, you get. Tầm này thì đây ra vẫn chưa đủ đam để xuyên qua cái đội hình này. Chưa đủ đam để xuyên qua đội hình này. Má ông kia giàu thế, giàu dã man luôn đấy anh em. Level 8 4.2, level 8 50 tiền, giàu vãi đái luôn. 2 Zeke, Gravet 1 đồ, 2 Zeke, ok, Seraphine thế này cũng được. Cái ghép siêu công nghệ hồi máu với lại là sức mạnh đoàn kết, lõi quá ngon luôn. Ok, bán rồi. Ui, chơi full rồng luôn à? Chơi rồng ở level 8 à? Chiến thế. Could take the Ao-Shin for the bench, but then his economy would be even worse. Ơi chiến. The salvage bin. That's why. Well, I mean, you still go for the same things you just built, different. You just got to rebuild it. Honestly, it looked like vãi đái thật. Level 8 chơi đội hình full rồng à? Chiến đấy. Cái đấy là ấy mà anh An. Game mà anh An. Tóc dài đấy là pronoun là si hơ mà. Nên là trong mấy ông bình luận này gọi là hơ mà, gọi là si mà. Không phải là ông đâu, cũng cả ông đấy. Nhưng mà vua gai anh em.
Ok, bây giờ thì để xem nào. Hoan mê đang cháy với đội hình là cái xa. Sung chê trận này phải top 2 thì mới được 18 điểm. Hoan mê thì đang có 10 điểm, Hoan mê thì phải top 1 cơ. Hoan mê phải top 1 thì mới phải không ta? Hay là Hoan mê đang có bao nhiêu điểm ta? Không biết Hoan mê top 1 thì như vẫn chưa đủ điểm. Nói chung bây giờ có hai người khả năng là đủ điểm. 18 điểm là ông Sung Chê là 11 điểm với một ông nào đấy 10 điểm. Vài ông nào đấy 10 điểm hay sao? Ok, Saya đây rồi. Rồi luôn. Con Terra thì không ngon. Giờ mà có con Sivana đỉnh luôn. 3 Zippy có mua Zippy à? Uầy, cái ông bên kia nhiều máu mà chơi đội hình full rồng cũng gần 2 sao này. Nhiều đôi quá. Bây giờ chắc là khả năng là tìm được một con Ason thì chắc là Nico lên 2. Còn cái Idas kia thì một đôi rồi. Vãi à. Ui, cái ông Tít Le này xui thế. Quả này mà thắng nhá là con Soraka nó hồi lên 100 máu đấy. Là từ game sau là bắt đầu nó giết 2 người đấy, nhưng mà ông Tít Le là hơi xui. Ui, đói luôn à. Chiến thế. Now we have a triple contested ASOL. Our players are magnetically attracted to each other's competitions. I cannot explain it. Ông này 10 điểm này, ông này mà top 1 nhưng mà còn 5 điểm này thì chắc là hơi khó top 1. Top 1 là được đủ điểm. TFT always offers people the same options. There's never a case where you're offered this, you're offered that. No, everybody gets like an agent. Con Idas đuôi dài nhỉ anh em nhỉ. 5 HP remaining here for Life's Bad, running into Dongle's Dragon board. This could be the last breath of our Argentinian player as Asol fires away. Shyvana into his front line, dealing so much damage, dueling galaxies in the middle of the field, but no mana generation for Life's Bad. Again, covering the full field. Diamond Hands will proc, and it's one more ultimate. Chắc con nào Amazon kia thắng rồi. Sao bên gần này thắng rồi. Bây giờ dòng thần gì? Dòng thần màu xanh à? Dùng một thần xanh thì nhiều ấn đấy. Dòng thần màu xanh này hay phết đấy anh em. À, màu tím chứ, màu tím. Ui, ông kia roll ra cái Nico kìa. Lấy luôn ạ, một cái Nico, một cái gì khổng lồ, ngon thế. Thế là hai cái Nico được cái Ason 2 luôn. Bây giờ mà roll ra con nào 2 thì Nico lên Ason 2 là đẹp. Bây giờ ngon nhất là Idas 2 với Ason 2. Ôi trời ơi. Neko con ấy 2 à? Neko con... Ông kia có 2 con Sivana rồi. Chẳng lẽ Neko con Sivana 2? Uầy, ông này nhìn đội hình rác vãi đái nhưng lại có Aurelion Son 2. Quan trọng căn bản là trận này nó là Kim Long cái đầu tư kiên định, nên là mấy ông này lên được mấy con rồng 2 sao sớm. I mean, the most terrifying thing about this is that this guy has 56 gold with an Asol 2-star. Very true. You know, I was about to say, ông này, ông Fritz này mà giờ top 1 thì đủ điểm đấy. Lại bác này đi rồi, gặp cái ông Ason 2 kia thì đi một sải. Ông ấy còn 6 hộ pháp cơ. So Life's Bad has a chance to survive here. We'll see with the... Wow, look at Asol ults consecutively with the Manazane. Doing so much, but not quite enough as the Graves survives yet another ultimate. Can Asol get it out in time? Half health of the Graves. Không đủ rồi, đi rồi. And Life's Bad does not. Wow, so close. This highlights how strong Graves is, but Yone 3 cũng sắp đi rồi mọi người ạ. Yone 3 của Sung Ye, nhà vô địch Trung Quốc cũng sắp đi rồi. Here we go chơi cái bài gì không biết. Here we go chơi cái bài gì cháy kia 26 máu. Ông cái hộp Pandora này fake lắm anh em ạ. From the bottom to the top right now, there's nothing close about this until you start looking at the middle of the pack.
Now, if you look at Zunji's board, he did go for Yone 3-star, but as you guys said earlier, the augments aren't perfect, the composition isn't perfect, so he's been just taking damage and focusing on dying slowly. The only thing that Zunji right now could be happy about is say, hey, because of my early Yones, you got the guys at 3 stars, so that is a good thing. That is a good thing, but Zunji probably really wants to win this so that he can guarantee 18 points for at least the next round. Zach and Jack's 3-star. Wait. Má những con cây xa kia nhìn máu nhiều thế kia. Cái huấn luyện chiến đấu, à không phải huấn luyện chiến đấu mà cái gì nhỉ? Cái gì nhỉ anh em? Huấn luyện viên, ở huấn luyện viên kia nhiều máu, nguyên team nhiều máu vãi đái luôn đấy. Hoan Mê đang 10 điểm, trên này mà top 1 thì Hoan Mê cũng đủ điểm luôn. Sunge đi rồi. HP that you're getting onto your Kai'Sa at this point, that is actually going to be a tough one to contest. Even when I think you look at the rest of the lobby, I think it's a great spot. Thề luôn á, cái hàng chờ Pandora fake quá. Có khi nào mà anh em roll rồi 3 sao rồi thì đổi 3 sao nó mới tín được, chứ còn đổi 2 sao này thì đổi 2 sao với 1 sao thì fake lắm. Đổi 3 sao thì ngon. Với lại Zone mà không có lắp cái nhắm thì cũng hơi cùi đúng không anh em? Với lại nhiều nhà chơi hộ pháp quá, người ta bắt hết Braum luôn. Như ông này cũng có Braum 2 này. Rồi Ason 2 luôn. 6 hộ pháp Ason 2 vãi đái. Hơi khỏe. Ồ nhưng mà nó giết xong con rác thì nó chém con Ason là con Ason thua đấy. Nhưng mà ui, một phát chết luôn à? Ui bốc hơi luôn á. Seven rồi. Hạng 7 rồi, hạng 7 đây có 13 điểm. Đấy lòng nữa. Nhìn cái ông Fritz top 1 lắm anh em. Ông Fritz trận này mà top 1 thì chỉ có duy nhất một mình ông Fritz đấy là đủ 18 điểm thôi. Very surprised that Zephyrus wasn't really that popular amongst bottom players. I guess you're just really struggling to find the key like itemizations for the composition to work. Yeah, it's also just like the Zephyr I don't think has been quite as powerful in this set in general. There are moments when it absolutely is ridiculous, but I Seiya 2 với con Seiya 2 ba đồ này cũng là Idat 2 với cũng là Idat 2 với một cái cánh tay kim cương. Nhưng mà đội hình này chắc không sống nổi với Ason được. Ason nó trưởng phát. Ason mà ba đồ Ason 2 nó trưởng một phát thì con Seiya này bốc hơi luôn mà. Nó thăng hoa nó trưởng phát là Seiya bốc ui lại còn để Varus đứng cạnh Seiya. Varus đứng cạnh Seiya thì nó trưởng dễ hơn. Nó trưởng dễ trúng Seiya hơn. Mình nghĩ đấy, bây giờ gặp con Ason này, đáng nhẽ là lên để con Rakan đánh cạnh con Seiya ấy. Rồi búp Zeke cho con Seiya rồi con Rakan nó bay lên. Con Rakan nó bay lên thì chỉ có con Seiya đứng một mình thôi thì đỡ bị ăn trưởng. Cái này nó trưởng bừa mình vớ vẩn chúng nó đi lắm. Thế này, ui rồi bị con Zaira chói nữa cơ. Chết luôn. Thủ bay màu. Mạnh vãi cái đái cái ông Fritz kia. Ông kia mới Idat 1. Nhưng mà ông ấy roll ra là Idat 2 rồi. Cái kia chưa kịp lên kìa. Khỏe vãi đái luôn á. Ason này được phải kinh thật. Fritz này nhiều khi top 1. Không nhưng mà Hoan Mê ăn được nha. Hoan Mê có thể ăn được cái ông Fritz đấy nha. Hoan Mê có khả năng chơi được con Kai'Sa 6 chiến binh rồng. I mean, I guess the only one that maybe has a chance to contest that composition would be Tidal, who was actually in a very favored position during the entire course of the game. He should have a lot of excess economy considering maybe some core cost 3-star tactics, or maybe he'll have a beautiful composition. I'm really curious to see what Tidal's position is right now at the moment. Oh, we're gonna find out if Here We Go can last. Oh, we're jumping over Tidal's board. Đây rồi, ông này là ông Title đây. Title đánh cái gì? Title đánh Seiya. Ui nhưng mà Ason kia nó trưởng chết hết. Ba nó trưởng một phát chưa thăng hoa mà con Seiya đã bốc hơi nửa cây máu đó mà. Quá khó để thắng với con Ason tầm này. Không ai động được con Ason hết.
Giờ nó quất thăng hoa vãi chết này. Chết. Nhưng mà con Idas bên kia cũng trâu cơ, nó 6 hộ pháp. Còn con Aurelion kia còn có hồi máu nữa chứ. Ason kia còn có kiếm súng nữa mà. Sau này hack ra được một cái kiếm, một cái ấy nhỉ? À, nó đèn mong hội. Một cái kiếm à, cung xanh à? Cung xanh hoặc ấn hộ pháp này cũng được. À quên, ấn sát tiến cũng được. Nhưng mà quan trọng ông này phải kiếm được Sivana 2 anh em. Quan trọng nhất là con Sivana, nhưng mà Sivana thì đang không có đồ lắm. Ê, nhưng mà ông này có xúc sắc nha, có xúc sắc với một Neko nha, nhiều khi dây 3 đấy anh em. Còn Seiya 3 thì hơi khó, Nhưng bây giờ ông này là roll 3 sao hay là sao? Quan trọng là roll 3 sao hay lên 9. Lên 9 thì cảm giác hơi nghèo. Roll 3 sao ở 8 thì có vẻ nhiều hy vọng hơn nhỉ anh em. Thật đấy, Zone dây hoặc là Seiya vớ vẩn đỏ phát thì cả hai thì top 1 luôn. Còn dây 3 thì chưa chắc nó top 1 nha anh em, dây 3 đần lắm, dây 3 ít đam lắm. Chỉ cần ông này chết là ông kia chắc là roll đấy. Cái cạn tiền đấy. À, ông kia ưu tiên là Nico, con Sivana anh em ạ. Ông công ở trên kia cơ hàn kia. Má con Sivana này kẻ đau thế. Quan trọng là con Seiya bên kia không có cuồng long nhiều. Không cuồng long nhiều, không hồi máu được nhiều. Nhưng mà nó còn cánh tay kim cương nha. Chết rồi. Giết hết rồi. Ghê vậy. Ok, ngon đấy. Ông Fritz thua rồi nhá. Ông Fritz thua Hoan Mê rồi, Hoan Mê khỏe quá anh em ạ. Hoan Mê và tốt một trận này là Hoan Mê nó có 18 điểm. Người duy nhất có nếu mà 18 điểm. Trận này chỉ có đúng một ông có thể có khả năng được giết được cái ngưỡng mà 18 điểm xong vô địch thôi. Hoan Mê mà thắng thì ok. Ui, ông này Seiya 3 rồi. Dây. Ok, dừng lại tí nào. Càng đấy. Ông này mà top 1 thì game nó còn dài. Còn có Hoan Mê với ông Fritz kia mà top 1 thì hai người đấy mới, một trong hai người đấy mới đủ 18 điểm, thì game sau mà hai người đấy câu nào mà đủ 18 điểm rồi mà top 1 nữa thì vô địch luôn thì game nó nhanh. Còn không thì hơi lâu anh em. Ông rút phát vẫn chết của Ravet đấy. Ok, bây giờ ông này mà không ra thì hơi đần. Là cần mấy. Bây giờ chỉ cần một con Seiya nữa thôi anh em sẽ là bắt đầu roll được. Một con Seiya nữa là bắt đầu dùng cái xúc sắc là ngon này. Ra không biết. Ra. Xúc sắc. Ôi, ra luôn không cần xúc sắc à? Roll a bit more though. Roll a bit more just in case. Okay. Nice. Nhưng mà không đủ tiền. Quan trọng là không đủ tiền. Quan trọng là không đủ tiền là để nuôi cả hai con, nhưng mà Seiya 3 cuồng long ở đần thế. Làm thế nào có 4 cuồng đi. Bán rồi. Quyết định là không nuôi dây rồi. Ông Dongo này thì Aurelion Son 1 thì cút rồi. Of a 3-star Zaya, the tear comes in, out goes the front line, and out goes Dongu. Hoan Mê cũng đi rồi anh em ạ. Chắc ông này top 1 rồi, chắc ông Seiya 3 top 1 rồi. Nhìn hơi khó có đội hình nào ăn được. Ui, con này so này mà còn thua này. Ông hộ pháp mê lại là Aurelion Son này là khỏe nhất rồi mà vẫn thua Seiya, thua bóng Seiya thì làm sao mà ăn lại được.
Ui, ông kia lấy cái xạ tiễn đến 5 xạ tiễn luôn nhỉ? This is anyone's first place, and there's an open swift shot emblem. I mean, I really have to compliment Tidal here. He had a good lead, and he secured that lead by being very calm with his economy. He didn't panic rush 9. He didn't like a panic reroll. He looked and scouted and noticed that his comp was contested by here we go, and patiently waited for his, like a death to get his restart ready. I want to give a shout out to Tidal here because in the first 2 days of play, they did not have a One man lên level 9. composition built. What? Chắc là tìm một con Yasuo. Zayas for today. It was 5 Psalms, 2 Dragons, 2 Dejas, and 1 Aurelion Psalm. Wow, a Lagoon one trick actually making it in the finals with the Zaya composition. That is actually remarkable. Also point out for Rainplosion, that feels like a nice little CC effect you get. Yep, good items too. Xảy ra bắn hết rồi. Wow. Gặp Iron Son thật nha. À không, đây là Rainplosion trong tóc dài. Ui, lốc được Gravet à? Không, nhưng mà Ason này chắc trưởng hết anh em ạ. Còn Ason này 6 hộ pháp cơ mà. Nó bắt tanh châu quá. Rapidly increasing that AoE. Graves hasn't had time to work on this front line, so still stuck against that. Bây giờ nó mới thăng hoa này. Ui, nhưng mà quan trọng là con Ason này tam to quá anh em ạ. Ui, 6 hộ pháp châu vãi đạn. Still close to full HP, but gets caught once again, and Rainplosion takes a third. Tidal hoặc Fritz thôi. Bây giờ Fritz mà top 1 thì Fritz được 18 điểm, còn Tidal mà top 1 thì game nó còn phải ít nhất là 2 trận nữa. Ui, ông này roll out là Son 3. Chiến thế. 6 Guardians versus the Zaya. I do feel like that the Zaya is inherently at the advantage here, but that's like solely my gut telling me that because of the 3-star that's attached to that. I am curious, can you cut through 6 Guardian here? Now, Tidal has to be very careful. He's trying to dodge his Zephyr. And oh, Fritz actually targeting the nói mà. Lốc trúng Seiya luôn mà. Hay vậy. That is a huge difference right there. Nasty Zephyr into the backline. Nhưng mà Seiya vẫn cân hết rồi anh em ạ. Seiya vẫn cân được hết. Cân được không? Có Seiya sẽ không bị chạm đến đâu. Seiya mạnh quá. Đây sau hồi bóng nhiều. Ui, Seiya. Ui thôi xong rồi, Seiya thua rồi. Seiya thua hả? Không, nó rút là chết rồi. Không. Ui, máu nó vẫn chưa chết. Ảo vậy. Đây sao nào vậy? Khan is the MVP of that fight, shutting down that Zaya's attack at such a critical timing. I mean, Fritz, wow, that Zephyr placement, I have to notify, that Zephyr was their exact reason why Zaya had that few less Guinsu stacks, Zaya did that few less damage, and eventually allowed him to win the fight. It's not just because he has Acel 2-star early, it's because he actually managed to maneuver that perfectly. Great play from Argentina. Wow, that damn. So I'm very curious about this now, though. The Zephyr cheese is clearly an important factor to this. Do you ever sell this Rakan and find something that has to go into place? Perhaps another Rakan about that, because it feels like hitting that Zephyr at the critical moment is manipulated by the fact that it's. Mà giờ 7 chấm rồi, ai chỉ cần thua một chết là thua luôn mà. You always sell your Zephyr hold unit so you can replace and have more options to hit, because he has that item open slot on Bard, he has that item open slot on Seraphine and like Anasis, and that could actually catch him off guard. He doesn't always have to aim after Zaya, he can also aim after units like Hecarim to delay their enemy like a CC as well too. He has multiple options to consider. The Mystics, not as important in the matchup, so that's something to highlight for that Zephyr as well. Like, this is the matchup where you don't necessarily need it, but it is a Guardian effect. They replaced it with another one though, so is this the fight where it all gets taken home? Both corners. Lại lốc trúng rồi. Hit it again. Hit it again. Nhưng mà chưa chắc, lần này thì chưa chắc. Lốc thì lốc trúng đấy nhưng mà chưa chắc. Lần trước kiểu như thắng cũng hên xui quá anh em ạ. Đây lốc trúng nhưng mà chưa chắc đã thắng đâu. Ui, con Seiya bắn hơi nhiều rồi, rút phát chết luôn ấy à. Không rút trúng con nào đây lên son. Nhưng mà con Adas sắp đi rồi. Đi rồi. Chết rồi. Ok, vẫn vậy là chưa có ông nào đủ 18 điểm. But Tidal actually managing to take first place back, currently at 5 to now 13 points for Japan.
Beautiful, beautiful play coming out there of Tidal. We weren't sure where that one was going. Vậy chưa ông nào được 18 điểm luôn, vãi đái thật. Hơi căng đấy. Absolutely horribly, or you just cap out and crush everyone. There's no in between, and you can't convince me otherwise. But absolutely beautiful play. You know, coming into day number 2, I went over all. Mấy ông kia chat, tại sao ông ấy nhìn không vui gì hết, mặt căng vãi đái ạ. Tôi đang căng anh em, tôi đang căng thẳng vãi đái. One of the 2 common effects that I saw for Xayah actually being a top 4A winning combination was you either had Guild Emblem or you had Swift Shot Emblem, or you had a 3-star unit on your board. In this case, you're the Swift Shot and the 3-star unit on your board, and the 3-star happened to be Xayah. Yeah. I mean, what a game, right? We have so many 4-cost 3-stars, so many positioning mechanics. Now, this is looking like a TFT World, like a championship finals, and Argentina got first place 3 times. Yeah. What? Yeah, Fritz playing out of his mind, as is Life's Bad. They're alternating first places at this point. Incredible play from Latam. Can they take home their first World Championship title? We'll find out in the remaining games. Don't you dare go anywhere. Analyst Desk for Game 3 is coming up next. Tiết le này đánh hơi chuẩn đấy. Đánh hợp lý phết. Trận này Title giữ nhiều máu này. Title đợi ông Seiya cái chết, Title mới roll này. Title đánh chuẩn luôn. Title roll gần 100 tiền. Có 4 con Seiya sẵn rồi. Roll gần 100 tiền cho 5 con Seiya còn lại. Chuẩn phết. Quả này mà không thua cái ông Aso này thì còn Snowball gớm ác. Hơi xui một tí ở đoạn này thôi. Đoạn này mà 100 máu thì con Soraka nó mới đỉnh. Xayah. Last time this one was close. Hecarim finds massive CC, but not onto the Aesol. He starts his first barrage as Xayah rips through the front line once more. Uncontested though in the back. The carries for Fritz will stay alive as Xayah rips through one more unit. Only Idis and Aesol left to take this home for Fritz. Các bạn là mấy ông? Trong cái trận chung kết này đang có một cái tộc hệ mà ông nào mà ra sớm là ông đấy kiểu gì cũng top 2 với top 1 à. Đó là chính là Kim Long anh em ạ. Những trận vừa rồi top 2 với top 1 toàn là Kim Long luôn. Toàn 3 Kim Long đầu game nha, 3 Kim Long đầu game có một ông thì đầu tiên là Kim Long đầu tiên cái định, sau là ra con Idas ở level 6. Còn một ông thì Kim Long Diều của Draven, vách một cái cuồng đao Winsu ngay từ 2.1. Diều Draven, cuồng đao Winsu xong rồi Snowball người ra đấu. Ông ấy full trang bị luôn mà. Kiểu như hack chắc phải hơn chục cái mảnh, hơn chục mảnh luôn á. Hơn chục mảnh cả trận. Đánh mỗi có xây ra mà 5 xạ tiễn mà. Áo dã man. Anh em đợi xíu nhá. (17, 15, 13, 13). Vậy là chỉ có 17, 15 điểm này. 17 với 15 với 15 này là khả năng cao là trận sau có đủ 18 điểm để chơi đấy. Đủ 18 điểm là ok.
bây giờ nhá. Bây giờ Hoan Mê là cần một cái top 6. Top 6 trở lên. Hoan Mê Midrange Explosion này là cần một cái top 6 trở lên. Fritz này thì top 8 cũng ok rồi. Fritz này trận này đánh cho vui thôi. Sung Chê này thì cần phải top Sung Chê này phải top 4 trở lên à. Sung Chê này phải trong top 4. Sung Chê với Title phải trong top 4. Còn Here We Go với Đông Gôn này phải trong top 3. Đấy. Hai ông 12 điểm phải trong top 3, hai ông 13 điểm phải trong top 4, hai ông 15 phải trong top 6. Còn ông 17 này thì top nào thì cũng game sau cũng đủ điểm. Nên là game này sẽ là game mấu chốt để xem có bao nhiêu người đủ 18 điểm ở game sau. Sau game đủ điểm 18 này thì chắc chắn là có nhà vô địch thôi. Khó có trượt lắm anh em ạ. Xem hôm nay có clip gì hay về mùa 8 không? Toàn mấy clip xem rồi à? Xem này đi. Nunu 3 với đánh nhau với Leona 3 đi anh em. Xem thằng nào thắng. Nunu 3 thì chắc là hơi đần anh em ạ. Nunu 3 cảm giác hơi đần. Ông này mới có 7 con Leona mà roll ra được Leona 3 cũng ảo nhỉ. Không roll ra. Oh my god. Từng đây con Leona là đủ giết con Nunu này mà. Giết được mà, con Leona này đam chuẩn ghê lắm. Wait. Con Leona này đã sát thương một mục tiêu mà. Con Leona 1 nhiều khi cũng giết được con Nunu 3 ấy chứ. Chỉ cần tanh đủ là được. That wasn't definitely a win condition. It's not the usual way you try to go for this composition as the win. A lot of times people in that spot, especially with a duplicator, think about Shyvana 2 and going to 9. We've been talking about it, like, do you wait for Hirigo to die? What if you match up against him and take a loss, have to roll when he's still alive? Xem còn clip khác không? Đang chém gió trước trận anh em ạ. Delivery tip. Nhận một Severe. Mỗi khi cắt chiêu rơi ra 1 vàng với 10%. Với 10% tỷ lệ rơi ra 3 vàng á. Vãi lìn vậy. Với cái gì đây? Với lại là cái này gọi là cái gì trong tiếng Việt nhỉ anh em nhỉ? Cái này là cái nhân bản à? Vậy là hai con cắt chiêu thì nó sẽ hắc ra nhiều tiền hơn à? Khả năng là thế. Ông ấy còn chơi 3 con CV vãi đái. Can now move into check past that 18-point threshold minimum, which would just set up an incredibly chaotic game number 5 afterwards. I can't wait to see what happens. This is definitely on. We're watching some of the highlights of the game we just had. And can I just highlight the fact that during the second round, 2 or 3 times on that Saya. I mean, it wasn't enough for the last time, but what a nice job. He's playing well. And Cũng được. Number one thing that seems to be sticking out to me that's his X factor is that hết rồi anh em, mùa này cảm giác ít highlight một chút. And that's the Zephyr. The Zephyr is a small thing, but it can be what defines the fight. He's rolling, he's positioning, he's scouting. These all the ingredients for what could be the first world champion for Latin America. I'm really impressed with Fritz's play so far. I mean, you want to jinx it, right? It's a caster's curse. No, it's okay. We diversify our jinx. How about I just say it's about every person, and therefore they're all equally jinxed? Does that make you happy, Callie? I do want to talk about Jaime though. Getting another 4th place in there. If we talk about the kind of the format we've got here overall, of course, you do need to get a first eventually, but you don't have to get a first immediately. And for Jaime, playing in the kind of way they have, 4 places every single time, has put them into a position with everybody else leaping up and down the table. They have remained consistent, and they are in a great spot. Get another top 4, get right into check. And that's just the way you're able to put that championship in contention without feeling like you have to go for these crazy Idas 3, Xayah 3, Pantheon 3, whatever 3 star that you're going. Nhưng mà vẫn chưa có một loại kim cương nào xuất hiện anh em ạ. Vẫn chưa có một loại kim cương nào xuất hiện nên hơi đần. And then just look at the highs and lows for players like Life's Bad. Went from 7th to 1st, now down to 8th. It feels like the ebb and flow of TFT is just really taking him by, but I feel like part of it was some of his game plan.
You know what's the thing that I'm feeling with Life and also Fritz? They're dependent so much on the Shimmer composition, and if they don't hit the Dragon on an early stage and they don't continue on that win string, they lose a lot of HP. And they, for example, Life in this game, it happened that way. He depended so much on Guardians and the Dragons and didn't hit. Yeah, and not to mention that he was playing Clear Mind, so it kind of made holding units really difficult, so he struggled balancing that. I just want to head up, of course, coming from next game. Fritz will Nhanh lên, trận mới đi, trận mới đi. Being on 17, need to hit 18. Well, how many... Decent game they're in there, but we've also got so many other players, as you said, Dan, who, if with a good game, could still get up there and challenge for the championship in the game to follow. Yeah, so I know that it looks like Life's Bad went from a really good position to what looked like to be a bad position, but remember, these kinds of first to eighth playstyles actually works in the benefit for the checkmate players, because look, if we just go the opposite way, Fritz went, you know, first and bot 2 and then first. What if Life's Bad was another first again? And also both Argentinian players who are showing that they can capable of playing for first. They're not that consistent. That's the thing. And when you have in this situation, I mean, the counter already said it. 7 players are gonna be in checkmate. The next player after this game that hits a first play, that's one of the champions. So we need to pay attention to if Life does the thing top 1. We may have more options. I mean, we've been absolutely blessed by this panel. These games have been so ridiculous, so high roll. I don't count anybody out of any game just because, again, we are seeing the best players in the world. If there's ever a bleeding edge to find in TFT, it's going to be found in these games. These players have got everything. They've got every tool they need. I mean, actually, we are quite blessed with the final because it's happening really in a funny way, you know? It's not just like you see a player that is dominating the whole time in the table. It's kind of like more of the points are really stable that time. Yeah, I think so. And again, Nó nhiều vậy hả? It really comes down to how the lobby is shaping up. You saw once again an early determined investor kind of shape how a lot of people want to formulate their late game strategies. And then even if you do semi-hit, right? Look at Dongul's board. Outside of Aurelion Soul 2, he had pretty much all 2-star Dragons, Shyvana 2, Frontline Ice, and yet was still not able to really make a deep run in that top 4. The lobby and the power levels are just wild here on the final day. Yeah, just like 3 trận rồi, vẫn chưa có trong 9 lõi ra, vẫn chưa có một cái lõi kim cương nào. Hy vọng trận này sẽ có 1 đến 2 cái lõi kim cương cho nó chiến. Anh em ạ, nó phải lõi kim cương nó mới chiến. The 3-star unit, they're in big troubles with all the dragons that the rest are players. I mean, okay. Go ahead. No. I was just going to say that even if you do hit the rerolls at an early cadence, you look at Hwanmei, who hit Kai'Sa 3 after personal training. This is one of the strongest combinations that you can possibly get in Augment. Personal training is one of the best augments for Kai'Sa, and still was not able to beat some of these high-power compositions. Nothing is guaranteed in teamfight tactics, and you just witnessed one. Then why don't we go to the game and see if this results? Because our casters are ready for the 4th game of the day. This is the finals. Guys, take it up. Thank you so much, everyone. We are here getting ready to go into game number 4. Today, a champion will be decided. 6 long months of intense competition. And our first check will be decided this game. We're doing the math backstage. At least, no matter who wins, at least 2 players will make it to check here. First place and second place. So, next game is the potential end of the championship, no matter what. Yeah, it's looking like it's going to be pretty ridiculous as it comes up here. Like, the fact that Fritz just missed by 1 HP. Yeah. It's like a heartbreaker to see that. Which is 1 more point. 1 more! This is like everything that your life's work has been dependent around is just hyper-aggressive leveling and making sure you have enough board to prevent 2 damage from coming in. I mean, at least he's even if he AFKs and just, I don't know, go jogging or touching grass or something, he is guaranteed 80 points no matter what. Now let's go into the game. What if that's the right call? Like, you literally just go, okay, yeah, go touch take grass, a break. Mental reset. Take a break. Have a game for fun. We'll see what Fritz's strategy is coming into this game. Of course, also, Nathan, I really appreciated the death grip you had on Bebe for a moment. Just like, but think! It hurt. Come on! Kim cương, lấy kim cương, lấy kim cương, lấy kim cương đi. There's one thing that's guaranteed in TFT, and it's that I am not a strong individual. Yes, he is. Don't let him fool you, everyone. Of course, we're going on to Rain's board. Lilia pair, come on! We can do it. Do a little Lilia reroll. Yeah, we need wins. Oh, Talia 2-star. We need wins. See, Talia, I'm just saying.
Hey, so here's something that I was talking with Dan about right before the show, and it's the players that are chasing. Cái này là song đấu. Quyết Long song đấu. This has been a huge item for a lot of players. Đông Du này là cần 6 điểm à? Cần 6 điểm phải cần top 3 trở lên. For Rainplosion, she wants sword and belt. Now, coming into this third day, when any of these players got sword, they were finding top threes. Volibear. Sword is actually very heavy to contest, and especially Chinese players do practice their keyboard spamming APM, so they are actually very likely to get the itemization that one, and that does quite contribute in whether they are able to win streak during the early mid game or actually have a very decent item setup during the late game as well too. I'm saying Rainplosion had a sword. That's true. Just saying. That's true. Statistically, she's got to win. Yeah. That's how stats work. Yeah. That's how I've been told. Ok, một con set 2 luôn. Đông Gu này tập trung phết đấy. Đông Gu này đánh hay phết anh em. Đông Gu này là đại diện cuối cùng của Hàn Quốc còn là bạn. Nhưng mà có một cái cái gì nhỉ? Một cái thú tượng à? Thú tượng hơi đần đầu game mình. Ui, Dragon là cái đấy. À, ấn chiến binh rồng. Lại lõi vàng. Thấy một cái sức mạnh đoàn kết rồi. Keep it up, keep it consistent. None of this prismatic nonsense. Một ông lấy thăng hoa, một ông lấy phóng mở, một ông lấy sức mạnh đoàn kết. Give us prismatic. Rồi. Chiến binh rồng rồi. Don't say prismatic anymore. Wait, you guys don't want golden eggs? Oh, that's for later. Final, it's right, last game, okay. 4 chiến binh rồng luôn, 5 chiến binh rồng luôn kìa. Wow. Titanic strength there from Life's Bad. That is a very nhưng mỗi tội là đồ hơi xấu. Đồ hơi xấu. Really? Someone took that? Life's Bad. Ui, cái gì đấy? Ui. Ông này chiến thế? Ông này lấy cái này là sức mạnh khổng lồ à? He's decided already what he wants to go for. Either a Siphon or an Olaf or something like that. It's a pretty hard commitment to the Bruisers ended up being a carry in this fight. I mean, this is you're throwing away a goal. Sao lại đấu sĩ nhận 1% máu thành sát thương à? 2,5% chứ. Don't really use Ionics that well, and if he loses a rod and a cloak, he's losing Bloodthirsters, Guinsus, all these decent DPS carry itemizations. What should he do? Getting some heavy scale score and feelings here. You know, Ionics really plays into the scale. Sao lại 1%? Nó phải 2, cái lõi đấy phải 2%, 2,5% mới đúng chứ đúng không anh em? I'm really worried because if you want to go for a scale score, the sign is usually having an early Olaf, so you can scale the AD damage. That's usually a winning scale scoring composition. Let me ask you this, baby. How many scale scores have you seen this tournament? One. One, yeah. Nobody's contesting it. I think it's literally one scale. That's how Title's been winning with the Psalms, is they just go through with Psalm every single. Well, and you only need to hit 7, and you can just roll for the rest of your life. You can go every single scale score and has been itemized to the point of being either defensive or offensive carry. Now that we've had Lilia reroll comps come out, this is an interesting one. As a TFT mathematician, I remember that contested compositions show up more, and uncontested composition don't show up at all, right? Right? That's usually how it goes, right? True. Here we go, 12 điểm. Here we go, 12 điểm là lấy cái bờ bộ rồi anh em ạ. Bờ bộ này không biết là ông ấy lên có đủ thế trận để lên 9 không? Hơi khó. Hay mấy người đánh ở trong giải này ấy. Bình thường lấy thông thoáng này bờ bộ thì chỉ có lên 8 thôi, không lên được 9 anh em ạ. I mean, it's actually very interesting to see so many clear minds and clutter minds as well too, right? Because like it just shows how much like a focus that these players have on such eco augments, and I'm very surprised about that actually. Yeah, I personally love the early economy. A lot of times when you go có lên cấp cho mà có Silap vào là có 4 đấu sĩ luôn không? 4 đấu sĩ đầu game vừa mạnh nha, vừa có sức mạnh khổng lồ nha, ngon vãi đái luôn đấy. When it's very strong players that have these early economy augments, they tend to do extremely well with them. Yeah, I mean it's all down to execution. It's all down to knowing when you have the. Song đấu thì đây ra cũng được. Song đấu đây ra cũng được. Quan trọng là ba kim long nó là gì anh em? Ba kim long nó quyền chơi giả kim hoặc là đầu tư quyết định thì chơi đây ra ngon luôn đấy. Nhất là đầu tư quyết định. Mấy ông này lên toàn mấy con rồng 2 sao lên 8. Ui ok zone 2. Tile zone 2 13 điểm, Tile cần top 5 trở lên. Top 4 trở lên. Khả máu thạch á. Ui nhưng mà có con zone song đấu anh em ơi. You're right. He could actually put on the weak unit to transfer his itemizations on a better unit later on as well too. That's also a very decent point. Yeah, well, it's looking like that's not going to work either way. Okay. The lost streak is now gone. Title's going to pick it up, and I'm noticing Title again with a tier. This has been their preferred starting item, and they had a jeweled. Rengar không ngon anh em. I mean, these tier techs is what Title is most comfortable in. He is actually the master of. There's an Olaf.
What the? Oh! It does have Olaf. a rod though. Nhưng mà thực ra là Olaf cầm cái gậy này cũng không ngon lắm. It's not Bình thường. Bởi vì nếu mà Olaf mà có lắp kính nhắm thì mới đóng của đạo Wing Su thôi. Title and Nathan here, it's like, okay, go for Olaf, not contested. All right, good tip. All right. No scout, no pivot. Oh, Juanmi has got some interesting itemization there. I see a potential Yone angle. Wow, 3 bows. A big thing to point out here as well is that when players are hunting down first place finishes, there's two different ways they go. Either number one, they try to go for these major win streaks, preserve a ton of health. Mày đánh cái gì đây? Very big snowballing. Vãi cả ba cung mà thực ra là có đập đồ mà ba cung không sợ lắm. Chắc là với đội hình ba cung với một cái phóng hỏa này chắc chơi Seiya là đỉnh nhất rồi. Wild right now. So holding on to the items I think is a good call if you're hunting. Nhưng mà quan trọng là không đóng luôn đây nha. Không đóng cung xanh với ba tia ở đây luôn. Having 2 bows, but he decides not to make either Runes nor Last Whispers nor Rapid Fire Cannons. It means that he doesn't really want to win right now, and he just wants to see what he wants to do. It's actually very interesting that he didn't go for Runes and Last Whispers just for tempo, but he's distributing the itemization so that he'll have more options and the ability to make stronger late game decks with completed itemizations. Yeah, I have to say that Huanmei, while they did favor Xayah, these first 2 days, they were also favoring Darkflight as well with that along with that as well. Andrew 2 thắng à? They had a Seraph Graves and they had a Yoga reroll as well. So they're just keeping their options open, as it looks like. I mean, the reason why it's like that is because these Chinese players really emphasize on getting top 4. All the comps that they brought in, the 2-cost like a carry compositions, the Darkflight composition, the 4-cost carry compositions. I don't think I remember the last time I seen a Chinese player play a Dragon comp, and that's because they focus on comps that they can get during the early game, save as much HP as possible, and guarantee a very safe and secure placement. Yeah, it's a very good point actually. When I go Uầy, ông kia lên 6 luôn à? Ông 100 máu đang cháy lên 6 rồi. Đông Gun hơi đỉnh, hơi chiến. Không biết là live bat kia. Yep. Yeah, these Chinese players don't go for unless they have like a really Diều Raven hơi đần. Ông kia có Queen A2 à? I'm wondering where this is going here for Donggul because Trời ơi, còn Vladimir cái nhìn chiến thế. You see a bow on that Kai'Sa. Bow is pretty bad on any best in slot Kai'Sa build. If she's going to be your primary damage carry in the late game, you cannot risk having suboptimal items on her. And I am proud to say Donggul right now is raising the tempo in the lobby by hitting level 6. That man is making me very proud right now at the momento. He is going to make sure to use his shimmer skills to like a snowball his economy and finish off the game very nice and neatly. Bebe would be level 6 here. I am proud here. Oh boy, I am smiling. You guys can't see it, but I am smiling so hard right now. So yeah, I'm looking at the bow sitting on this Kai'Sa, and I do think that this is still an open angle because you have the Dragonmancer spat at the start. Like, this being an augment means that you really can't let go of this. If you let go of this as being some sort of primary focus, it's really gonna hurt. So this nhớ của Vladimir lại. Farm tối đa cái số của Diều Raven ở đây. Yep, that is completely what I was thinking as well too. Since he has a Draven Sack, since he has a bow, since he can make like whatever he wants right now, I feel like instead of 2 con Lee Sin luôn à? 6 chiến binh rồng luôn đấy. Wow, he's got a double Lee Sin off the PvE orb. Giờ 6 chiến binh rồng luôn đấy. Được. Ui. Ai đá. Okay. Không nhưng mà hơi đần. What do you do? Check what is it first. He puts it in. He's thinking what to take out first. Take anything out is fine. Okay. Ui, đầu tiên cái đây. Are you kidding? Không. Nhưng mà ông này đang chơi chữ thắng mà. Ông chơi Irat vào thì không biết sao anh em. Bởi vì ông ấy đang chơi chữ thắng mà. Không nhưng mà chơi luôn rồi. Đầu tư cái định ngon quá, căn bản là đầu tư cái định quá ngon. Right now, Donggul is actually our Korean representative is actually looking like he's a spot to get a solid first place. I love it. Smokes, yeah, slam the bramble, let's go. And remember, quất hết đồ luôn. Dệt khổng lồ với lại là trong gai luôn. Chiến đấy. Bây giờ thua không được anh em. 2 ông 100 máu đang gặp nhau. Ok, không sao, đầu tư quyết định thì vẫn đỉnh. Đầu tư quyết định vẫn đỉnh lắm anh em. That's not how it works. The Idis is inherently a weaker unit in that you're giving up the primary. Xoay bài tự động rồi. Ông này chắc là lấy trái tim hộ pháp rồi.
trả lời trái tim bộ pháp đây anh em. If you have an itis at 3-2 and you get recombobulator. You recombobulate for Shyvana, of course, right? I would. You need all the shimmer skills in place though. You have Draven Zax and you have not gonna go for it. Mà chắc không lấy xoay bài tự động đâu, xoay bài tự động đần vậy đấy. Chả lẽ lấy xoay bài tự động. Ôi rồi ông này lấy sức mạnh khổng lồ với lại là tu điện. Wow, the Electro charge here is, I think, a good silver augment pickup here for Lifespan. If you were going to continue to go that direction, I'm still cái shot kìa, full dưỡng long. Olaf vibes here. Yeah, I don't Tít le lấy khổng lồ hóa. like a weird Soifan angle. Like Titanic strength hasn't shown up very much since the nerfs. Cái ông Fritz kia. Lấy hai cái trí tuệ siêu công nghệ luôn ạ. Hồi mana nó phải gọi là từ giờ đến sáng mai luôn. Rồi, Hoan Mê đóng diệt khổng lồ với cùng đào Winsu chắc là chơi CKTG 100% rồi. Làm nóng rồi. Má man phải trâu. That's correct. So does this get abandoned later on? Well, I guess it's just going to be a throwaway augment because there isn't really any AD itemization except for time resolves, and the only unit that can use that is usually, you know, Siphon. So if he has to either go for Siphon, but I don't know if he'll be able to get photos with this. We've seen it on Xayah recently, like when players are going Dark Flight or they're focusing on Nila for the Lagoon compositions, it gives enough armor and MR at the end to where you're just barely living out those attacks onto the backline too. I mean, Titans feels like it's defined by the lobby that you're in, and not necessarily they immediately put an Olaf into play. Wow, I'm telling you, I'm getting the vibes from it. I'm getting the vibes. 4 đấu sĩ. All right, so we see Lifespan. 4 đấu sĩ 3 ngọc. Với con bằng phai nhìn chiến với đá nha. Incentive to do so. He's up against Here We Go, who also has an issue with the Draven's Axe. What's going on here? Well, I'm seeing a prep and cluttered mine on Here We Go's side. This is nhưng mà con Edriu bắn hơi đau anh em. Strange economy. Yeah, like synergy. It's reading reroll to me though, because you're gonna want your bench phải đánh đầu quá anh em. full. Nó đánh thường mà 200 đam mà. If you're getting free experience, you'll keep your bench full. And if you're going for a preparation board, you want someone on that bench. I mean, I had the same thought. That looks really trolly, but at the same time, he's actually bumping up as like a Varus, so they'll do more damage for the late game. That's actually a very strange and interesting and strong choice from Here We Go. So as we come into the carousel, we're going to get items. There's a couple things I want to touch on related to augments. Tidal picked up a Jeweled Lotus first, and a Tiny Titan second. Sung Chê đánh cái gì mà chuỗi thứ 7 đấy kìa? Chuỗi thứ 7 38 máu, Sung Chê đánh cái gì kìa anh em? Sung Chê này lấy cái gì nhỉ? Lấy sức mạnh đoàn kết à? Vậy là chơi Seraphine rồi, vậy là chơi Seraphine Gravet rồi. Big difference there. And then the last one is Fritz, Cybernetic Uplink 2 and Cybernetic Uplink 1. Oh. Disgusting. Currently, I'm not really sure who's going to win the lobby for now because Lifespan does have a full win streak going on, but since his deck is a deck that falls off, it is awkward. Oh! Hold on, this is brutal here for Shunga. You look at his board, you look at his augments, Cybernetic Shell better together, also signaling that Lagoon Graves composition, but he's 38 HP. He's been full loss streaking, and on the roll down, all he finds is this Ao Shin. And these Malphites. They're freaking Malphites. Ooh, Malphite. I mean, the Graves Seraphine comps doesn't really need a Graves for this setup. You just need your like a 2 and 3 cost 2-star save HP for Sage 3, so he's not in that bad of a situation, especially if he finds Graves. You know, I will disagree with you on this. I think that finding a Graves 2 isn't necessarily mandatory. I think finding a Graves is pretty important, though. Yeah, he doesn't have a damage carry at the moment. He's going to sell away the Ao Shin. It's the Seraphine. The Seraphine's a damage carry, and you're hoping that this is going to pad the impacts. The biggest one here is that it's a 3-5. Like that's going to be the the biggest. Chắc vẫn thắng. Happening in the spot. Chưa có được Gravet, mỗi ban theo này. Đôi này mà không có Gravet ở round 3 chấm này, nó 4 chấm hơi đuối. Unable to win because of that one Graves difference. Wow, Nathan, amazing. It's this tough. You know, you roll down all your gold in the hunt for this. You don't have anything that can carry this out. Thôi đi rồi, khó quá. 8 loss streak while Lãi không đẹp lắm. Perfectizing like economy and HP at the same time as well too. So he didn't take that much damage. He got the extra like eco. I think he's not that bad of a spot if he loses one more. Yeah, it's a good loss at that as well. He only lost a couple points of HP. He's not going to go down right now. Bây giờ chắc là không muốn thắng rồi. Bây giờ mà thắng thì tự nhiên. Bây giờ thua với ít chết là đẹp nhất. Bởi vì giờ thắng ở đây thì nghèo vãi cái đái luôn. Đá đôn đã đen rồi mà còn nghèo nữa thì chịu ấy. Là thua đấy anh em. That will be unfortunate. Yeah, right up until then we got it. Yeah. Cảm ơn này. We only have to say that was a bad loss. Hai hộ Pháp.
cũng là Ezreal. Ezreal này đép khỏe này. Does want to lose one more by like 1 or 2 more units because honestly, if you lose by 1 or 2 more units up until like a stage 4, it doesn't really hurt that much. It's not really that much of like a deficit. Yeah, we're going into the creep round, which is why it's highlighted. But again, you need to thắng luôn đấy a chứ. large portion of your Thắng luôn rồi. board. But right here, the Zyra stun. That locks them into a win instead. That is a lot of gold that's given up. However, you are only at 31 HP. I don't think the 8 streak is the one I wanted to pay here for it, but we're here now. What do we do? Well, now I think you've got to rebound the tempo, right? Like, you have only 30 gold. You don't have the lost streak econ to rely on. You're at 32 Uầy, HP. cái ông Đông Gun kia đang cháy Idas 2 luôn rồi. If I were to phrase that in one word, no. Lên 7 xong Idas 2 tự ra luôn rồi. Pray for RNG. Đỉnh thế. 4 chiến binh rồng, 4 hộ pháp, 5 kim long mà. Vãi lìn, vẽ ấn, vẽ hệ kìa anh em. Strong upgrade there for Dongle, who has been on a massive win streak for going into the Wolves, recovered his early position, and he's still got the Draven's Axe to print him a little bit more items. Hồi máu à? Kiếm súng. I don't know if Dongle will be able to maintain his win streak though, because this is actually the point where his composition starts to fall off. He does have a Xayah. Does he change out the Kai'Sa for Xayah so that he can maybe win the fights from now on? Because he is lacking damage. Chắc không đổi đâu. Đang chơi 4 chiến binh rồng đang ngon mà. Chắc không đổi có Xayah đâu. Kiếm súng luôn à? Okay, now I'm getting some serious like Dragonmancer, Alshin vibes. Chắc không phải là Alshin chiến binh rồng đâu anh em. Con này chỉ chơi đét lên 9 rồi, chắc chơi đội hình full rồng thôi chứ không chơi chiến binh rồng Alshin đâu, nhìn hơi đần. Hoan mê có con Xayah level 7, 10 tiền, 2 con Xayah, 1 con Yasuo, 1 con 3, 2 con Idas ở level 7 Hoan mê. Hoan mê phải đến top 6 trở lên. Every single time he was offered an angle to do it, even when he's level 8, not offered a great angle, he still goes for like a dragons and actually managed like a prevail. Okay, Hoan mê thắng, Hoan mê thắng. Their first 2 days, they only went dragons 7 times out of the 10, with a Soifen and a Deja being 2 of the others. So, not every single time, just every single time. Oh, hold on. Like him good. Players holding hands here. We've got Hwamie and here we go, both going Xayah with Draven's Axe for their gold. Ui, vàng bình thường anh em. Wait. If you go Imperialist, no. Chắc là lấy Khảm Bảo Thạch. Cháu này sẽ lấy Khảm Bảo Thạch thôi em. That is right, actually. Going for like a Jewel Lotus would actually insta-burst the damage output that Dongle's like a board has, especially since he'll have so much AP units. Notice a lot fewer rerolls on this one. Yeah, I do think the Jeweled Lotus does make some sense here. Even if you don't have an Infinity Edge, this is still offering you damage. Farid này quyết định là lên 8 chơi hình Seraphine Galavet rồi. Cạnh tranh với ông nó 8 rồi. Vãi cả 2 cái năng lượng, 1 cái hồi máu. Is this a triple contested Seraphine Graves comp, or are we only a double? I think there are at least 2 players for sure, but the third player I'm not entirely like a specific. However, Fritz does have 6 Zeries and double cybernetic uplinks. How good is cybernetic uplinks in these Seraphine Grace comps? Oh, extremely powerful in these. The whole idea of it is you're trying to just provide a bunch of shielding and such. I was gonna say, extremely powerful if you have an item on the Seraphine. Yeah. So you put down that component just for us. The Graves is going to be casting a little bit faster. You have the Edge Knight here to protect it. You need that sustain item as the last one, but you have Celestial Blessing to impact. Bên kia khỏe hơn, bên kia có nhất thống. Bên kia có nhất thống, sức mạnh đoàn kết với lại là lá chắn siêu khỏe hơn. Rồi bên này level 8 với 2 cái hồi mana với 1 cái hồi máu cũng đỉnh. Nhưng mà không mạnh bằng bên kia. Bên kia nó có vừa đam vừa thủ ấy. Với lại cái nhất thống căn bản là cái nhất thống mạnh quá. Cái nhất thống là lõi mạnh nhất cho đội hình Seraphine luôn đấy. Is looking like perhaps the Soifen composition. It was like your items are just really not stacking up for much else. And it does make a lot of sense in this one, especially if you're going to take the Bruiser emblem as your last one here. Oh wait, the Bruiser emblem onto the Shield. That's a lot of damage. That's what he was aiming for. I'm gonna get Bruiser emblem on Shield U. That stays like a 4. Of course. Một cái ấn đấu sĩ và con siêu du à, nhưng mà cái này là 2%, 2,5%. Nếu một cái ấn đấu sĩ là con siêu du cứ giả vờ nó có 2.000 máu đi anh em. 2.000 máu 2,5% thì cũng được 50 đam à. Cũng được đấy, cũng được. Vừa trâu vừa nhiều đam phết. I mean, we have to compliment Life's Bad here because look at this deck. Look at this build-up. How many people know this build-up? How many people knows the win condition of like a Titanic Force into like Electric Charge into a Bruiser Spatula? We have to give it to Argentina. Their deck research is amazing. Yeah.
how many people are willing to risk it? Is more, I think, the important point. Oh wait, never mind. It's weak. Well, hey, hang on. You just went against the Better Together Stand United Graves build, which is the one you pointed out as just being nigh ideal at this point, with too. 3 items, with cybernetic shell, you know. I'm going to forgive Life's Bad's board the loss here. He needs a 2nd place in order to make it to checkmate, and he is taking the most scenic route I have ever Ok, có một con seen. Yasuo cầm cung với một con ba cầm nước mắt. I'm actually really curious what Ui, nhưng mà con Seiya cầm, con Seiya kia cũng nhiều người cần nhá. Con Seiya kia cũng nhiều người cần anh em ạ. Here we go, chắc lấy con Seiya rồi. Hoan Mê cũng cần con Seiya. Yeah, it's Jeweled Lotus, Tiny Titans, and Ascension is what they ended up picking on this one. I'm really curious how that board gets built out, though, because we are in a spot where you were just absolutely dominating the lobby at this point, but it's still pretty. Đông Gun kia nổ được cái đầu tư kia định chứ ta. Cái khoảnh khắc mà ông ấy nổ được cái đầu tư kia định là ông sẽ cầm bánh mạnh luôn anh em. Win streak going at the bottom spot. Here we go, just hits Xayah 2. Look at all the 2s and the level 8s that are popping up here. Everyone is going in right now. This is the moment where everybody is going to spike. I think Tidal really wanted to go for Deja, but I actually found Aurelia Soul instead. He has 6 stacks on his investors. We'll see exactly how this gets. Yes, I'm trying to figure where's the Draven's Axe. Mấy ông này thích chơi đội hình đầu tiên sẽ là Deja hộ pháp xong chuyển qua Aurelion xong hộ pháp thật đấy. Nhiều đội hình đấy lắm luôn anh em. Đóng luôn cái máy chiếu rồi. Chiến đấy. Mà đội hình bên kia, đội hình bên gần này toàn 1 sao rất là thua rồi anh em. The charge though, the charge came in with the rampage. That is such bad news. Life's Bad will take the W here. Tidal going to take a loss, but this is not a concern for the Japanese player. Yes, down. Sung Chê cháy rồi anh em ạ. Sung Chê chắc đang comeback với đội hình là Seraphine Gravet rồi. I mean, never forget that was an Acel with only 2 damage items. Of course he has Ascension. Of course he has ngon like đấy. A Lotus as well too. So technically it is 4 itemization if you think about it, and he can add in 1 more. This is effectively a pair of Aurelion Souls as well, because you just hit the items too, and you're at 7 stacks on the investor there, which means the Diamond Hands is coming up, which means you're getting 10 extra gold, which means you're going into Dragons maybe to look for that 3rd item. Or maybe you keep that item slot open so you can use the Diamond Hands there. There are all sorts of flexible possibilities here that can all add up to a big outcome. Ông này tí mạnh lắm. Bây giờ ông này chỉ cần roll ra một con Aurelion Son 2 với con Idas 2, có bàn tay kim cương thì đỉnh vãi đái luôn. Ôi mà Hoan Mê level 7 có Seiya 2 rồi. Mỗi tội là hết tiền. I'm gonna roll it here because you're getting the champion duplicator. That's me personally. Well, and now he's got the gold. Đồ của Hoan Mê nhìn chiến đấy. He's going to hit that 30 gold interest checkpoint. So he's going to have an Nhưng Hoan Mê phải được 6 cơ anh em ạ. Phải được top 6 cơ. Nhìn đội hình của Hoan Mê không biết có đủ tiền để top 6 không. Đông Gu lên 9 rồi. Yasuo này giàu cái đái luôn. We saw Rainplosion with a jeweled Lotus and the Ascension as well. Lại là dòng thần màu tím anh em ạ. Dòng thần này vui này, dòng thần này chiến này. Sẽ có rất nhiều ấn hộ pháp, cái kiểu như ấn hộ pháp cái đồ ấy. Đây là mấy ông này chơi Aurelion Son 6 hộ pháp. Cái đội hình đấy được ưu tiên lắm anh em ạ. Ui, ông kia chơi đội hình siêu du với Sifen ra hai cái quyền năng khổng lồ vãi đái thật. Đây ra hai. A lot of her units here just going to be relying on this Deja carry. The Mirages for this game is duelist, so even if Rainplosion does not have Wingsuits, that Zeke in the duelist area, she will be enough for the attack speed, and she just needs fitted with a bunch of damage optimization. Nhưng mà không có Idas anh em ạ. Ông này không có Idas, ông này đang chơi 2 con Bloom 2. To go along with that, and the Bloodthirster looking like it could go there, but it's feeling more like a frontline item to me at this point. Aha, but yes, look at the Rogmas, Jeweled Lotus into Ascension. Now that's gonna be a powerful Deja for sure. I'm kind of I'm torn on the Bloodthirster here. My heart is like pulling me in 2 different directions on this. I think it depends on how Rain wants to play, right? If she's playing for top 4, you slam that Bloodthirster right now. But if you are playing for the absolute top 1, you wait, you risk the carousel. I feel it's okay to just give the Bloodthirst as well too, because she doesn't want her like. Gặp Sung Chê rồi, chắc là đóng với kiếm thôi. Không đóng à? Ông này chỉ cần 3 điểm top 6 cho nên là được. Và bên kia Gravet 1, nhưng mà mấy con kia mạnh vãi đái luôn. Evasion! That Pantheon has 40% evasion, is dodging everything. And now it's dead. Yeah.
Má còn Gray bắn một bắn khỏe thế. I mean, the reason why Deja couldn't do much damage was because her auto attacks was on Pantheon, and Pantheon had 3 evasive itemizations, so it just kept on missing and missing and missing and bought so much time. Này cái chờ mãi bên Facebook à? Này bên đây mà anh nhớ là anh đăng cái ảnh lên Facebook kêu mọi người nếu có xem qua YouTube rồi em không thấy ở Huy. Chắc là Facebook nó đang bóp tương tác của cái bay của anh ấy. Ông này lên 9 rồi, ông này đánh đội hình gì cũng lên 9. Nó phải chiến, ông này đánh chiến với lầu lìn luôn đấy anh em. Đội hình nào đánh lên 9 ấy, chơi full rồng. Bây giờ ông này chắc cần Alcin. Mà 4 chiến binh rồng ra xua hộ pháp anh em, 6 hộ pháp. Chiến thật. Ông kia cũng ấn hộ pháp, ông kia cũng 6 hộ pháp. Kiểu gì con Yasuo này cũng Hasagi anh em. Nghi con này con Yasuo này Hasagi lắm. Căn bản là cái con Aurelion Son bên kia thì nó hơi ít đam, nó hơi ít tanh không nổi. Ui, má đam kìa anh em. Cái đéo gì đam kinh vậy. Ê nhưng mà con Volibear đang quảng. Aurelion Son 2 thì thôi luôn đấy, nó trưởng thì vãi đái luôn. Con Aurelion Son tí con Aurelion Son đấy hình như là 3 có một ấn hộ pháp là đồ thủ nhá. Sao là còn có thăng hoa với là khảm bảo thạch nữa. Tính ra là 4-5 đồ luôn đấy. Con Aurelion Son 4-5 đồ vậy đái thật. If you want to drop the Shimmer, decide Diamond Hands isn't worth as much. Pick up the Terra Pair. You can put in another dragon later. You've got great items for an Aesol. No, it just feels so hard to do. I don't want to. No. But these games are all about finding the highest cap possible, and I think that's what Dongle is going to debate here. It's only about fun. Dongle right now is. We're only playing for We're only playing for fun and 100. Here we go mình. Ui, Hero lên level 9 luôn hả? Ui, Here we go lấy cái gói bừa bộn lên 9 rồi anh em ạ. Đánh để được cái hạng nhất rồi. Không thể đánh, tại vì Hero đã có 12 điểm, cần 6 điểm lại. 6 điểm thì phải 3 trở lên. Nhưng mà lên cấp 9 chiến đấy. Con gì Tăng Châu đấy, con dây hả? Con dây Tăng Châu vậy anh em. Ui, như con Yasuo giáp kìa, giáp áo ra Yasuo kìa, 1 tấn. Nhưng vẫn thua. Do cái ông Donggun level 9 ở gần màn hình này thì ông ấy đang không có đam anh em. Con Volibear 2 thì không đủ. Bài thảm họa phải có lõi cơ. Bài hiểm họa đấy phải có lõi mà. Phải có cái lõi là mỗi tướng hiểm họa cho vào sân là tăng 100 máu đấy. Thì mới chơi full hiểm họa được. Tí có đánh DBL chắc là có nhưng mà không biết có vào được không. Nhưng mà cũng phải hơn tiếng nữa anh em ạ, hơn tiếng nữa. Tại vì hết game này ít nhất phải có một game nữa thì mới biết là ai nhà vô địch mà. Tính ra hệ của ông này kinh nhỉ. 6 hộ pháp, 5 kim, 4 chiến binh rồng. Ông này roll hơi đen đấy, roll không ra con. Thôi rồi. Ông không. Ông ấy không ra được Aurelion Son 2, chị Aurelion Son 2 là mạnh lắm luôn đấy. Nhưng mà ông ấy roll mãi không ra con thứ hai để ông ấy Neko lên hay sao thì hơi đen. Difficult situation. I do agree with the roll down. It's a low roll at that point. Anh vào rồi. Anh vào rồi. Anh vào rồi. Đang ở trong PvE đấy. Anh ở trong PvE rồi, vào được rồi. Ê, nhưng quan trọng là con Sifen nó hút đi đâu nữa. Không, thì thực ra con kia có hút phát. Nó hút vào kia nhưng mà không chết được. Quan trọng là không chết được. Quan trọng nó hút phát thứ hai thì mới chết. Nhưng mà nó hút đi rồi. Hút đi thì con Sifen chết rồi. Ê, nhưng mà con siêu du đấm cũng kinh. Uầy, Sung Jae kia đánh rồi Seraphine mà bây giờ từ 32 máu chuỗi thua 8, chuỗi thua 9 mà bây giờ lên 32 máu chạy đến giờ luôn. Đứng đầu lobby trong máu rồi kìa. Sung Jae ở đấy. Có. Có hiệp ơi. Anh vào trong BBE rồi. Ê, lobby để căng vẽ đái luôn đấy. Từ top 3 đến top 8 chênh nhau có 13 điểm. Mà bây giờ đến 6 chấm luôn thì 13 điểm nó không cách biệt mấy đâu anh em.
Có mỗi Lai Bát với Sung Chê kia là hơi cách một tí, mà Sung Chê đỉnh thật. Sung Chê kiểu đánh full chuỗi thua luôn á. Sau là comeback vào đội hình Seraphine Gravet 3 lõi đẹp, mạnh thật luôn á. Bây giờ nó đang cháy này. Ê, nhưng mà con Sifen này hút chết được con Sega này nha. Ồ, nhưng mà nó hút xịt rồi. Như thế này thì thấy là con Sifen này không đủ tầm để hút vào con Deja rồi. Mà hút không trúng thì con Deja nó thịt thôi. Instead, solo targeted among 3 and will fall. Ê, nó còn hút được không? Ui, nó hút xịt cơ. Nobody died. Không ông nào chết luôn. How? Even Fritz is alive. What is going on right now? We're gonna have all 8 players alive in stage 6. I mean, one thing to know is that the Chinese players at the beginning was actually at the bottom of the lobby, and they climbed all the way back up to the top. This is the Xunga special. This is what he does. In one of the games in TOC, he was down to 13 HP in 6th place and turned it into a first. This, if you're looking for a strength for this player, you have found it. Now, if you look at this lobby, this is what high-level TFT looks like. Since none of these players đến 6 chấm vẫn chưa nào chết, đỉnh đấy. Since none of these players are building into weak, non-meta compositions, they are actually hanging in just by a. Nhưng mà ông này là roll Seraphine 3 hay lên 9? Chắc lên 9 anh em, lên 9 cho Yasuo hoặc là cho 3 vào là để. He's a pro, don't worry. I'm not risking it, not even for the stacks. Look, there's still 8 left to go. Was it worth it for me? Too anxious, too worried. Roll rồi. Oh man, that was interesting. Right now, it seems Zunji is going to keep on rolling. I'm not sure exactly what he's looking for. Không lên 9 được. Okay. They're cutting out a couple of threes when they find. Bây giờ một con nữa mà lên 3 không lên được là hơi đen đấy. There's gonna be the Lee Sin continues rolling. Wow, lấy bao này. Ngon. Seraphine now on Sung Chê ngon đấy. Sung Chê ngon đấy. We're gonna check out Fritz, his competitor in. Ông Fritz kia lên level 9 với đội hình Seraphine Gravet anh em ạ. Mà gặp ông kia với lại là đây ra hộ pháp. Ui, con Gravet không bắn được vào con Gravet. Nhưng mà nó nổ trong bóng tối rồi thì con Deja nó sẽ chuyển mục tiêu. Nhưng mà con Deja đam to lắm anh em. Quạt vài phát là con Gravet nó chết thôi à. Tai tổ vẫn sống anh em. Tít le vẫn sống. Ông Fritz này thì top 8 ông cũng đủ 18 điểm nên ông không ke anh em. Ông đánh chôn cũng được. Ông này trận này áp cao cũng được mà ông đánh cho vui rồi. For this board, Fritz not able to hold on, falls out in 8th just by the HP totals. 5 players left in the lobby. I mean, never forget that Fritz actually has 17 points. So even if vậy là Hoan Mê được 18 điểm ở này. Hoan Mê đủ 18 điểm này, Fritz đủ 18 điểm này. Bây giờ đang có 2 người này. Sung Chê khả năng cũng đủ đấy. Hoan Mê là có 3 điểm rồi. Bây giờ top 5 Hoan Mê được, top 5 Hoan Mê được 3 điểm à? Hay là 4 điểm? Top 5 được 4 điểm thì Hoan Mê đủ điểm rồi anh em. 5, 6, 7, 8. Đúng rồi. Hoan Mê đủ điểm để trận sau có thể vô địch rồi. Trận sau quan trọng ai top 1 thì người vô địch ấy. Look at his items. Look at his augments. He has Ionics and Morellos from these gauntlets, Shyvana, and he does have blue buff on Hecarim with the. Nhưng mà thua đội hình Sega này thì vẫn chưa đủ đam anh em. Shyvana 2 thì may ra mới ăn được đội hình Seraphine kia. Shyvana 1 không đủ tanh. Shyvana 1 thì con Gravet đã bắn cho nhảy người lên ngay. Gravet mạnh quá. Sung Chê chắc cũng đủ điểm đấy. And this is going to be tough right now. There's no way the Xayah holds through with this one. It's just way too stacked on Graves' side. Hwamie, the 2-time world champion, has fallen in 5th place. It's up to Xunga, the winner of TOC, to get it across the finish line. Ông kêu này son 2. Ui. Nhưng mà quan trọng là con Deja kia quạt nhanh quá anh em ạ. And finally, Xunga, here we go. Tidal and Dongul will be fighting for checkmate. And look at the call that Tidal had made to get away from that Aurelion. Ê, here we go này. Here we go này cũng đủ điểm rồi này. Cũng được 18 điểm rồi này. Ui, trận sau phải có 5 ông được 18 điểm anh em. Một trong 5 ông đấy mà có một là vô địch luôn. That would have been an instant 8th place, and the Argentinian players would have gotten a bigger advantage. That is for sure. The next fight is going to happen, and that is going to decide who the top 2 players will be. Let's see. We're going to look at Tidal's board, and the enemy is going to be Xayah.
Title cần 5 điểm á. Title cần 5 điểm, Title cũng được đủ 18 điểm thôi. Ôi, nhưng mà con Sivana cầm bút rồng thì cũng hơi đau đầu. Ê, nhưng mà chắc là con Deja thắng đấy. Here we goes down. Tidal gets second, and that's 18 points. Dongo got knocked out in 4th place, minus 15 in this one. Tidal has made a top 2 from an 8th because they sold a pair of Aurelion, because they basically sold a pair of Aurelion, sold a bunch of Deja. Not finding the Aurelion Soul was actually a win condition for Tidal. It worked into his favor. That is amazing. He went down all the way to 8. Nhưng mà đội hình Deja này chắc thua đội hình Gravet này đấy. Thực ra bây giờ cái game này ông nào top 1 nó không còn quan trọng anh em ạ. Đều cả hai ông này đều đủ mấy mà, cả hai ông này đều đủ điểm rồi. The title of world champion. Now, if you look at the upgrade level is a bit more in favor of Zunji. Zunji has a Shroud, he has a Seraphine 3-star. They're both 4-cost 2-star compositions, so we have to see if that one Seraphine 3-star is the deciding factor for victory of this game, or whether Deja, with perfect augments and itemizations, will be good enough. This could be the final fight of the game. 23 HP for Shunga, 8 for Tidal. Look at the backline here. Zephyr misses the Graves, so he will be firing away. Morello from Seraphine comes out with one. Có Gravet đâu vậy? Gravet đang lướt lên đằng trước rồi, mà con Pantheon kia tăng châu quá anh em. Căn bản là con Pantheon kia tăng lâu vãi đái luôn đấy. Deja, fully ascendant dragon will find one wave. Hơi khó Gravet chết rồi, hết đam rồi. Nhưng mà thực ra đã bỏ rồi, game này thì có thắng này, có ông nào thắng cũng chả quan trọng. May là không đến 7 chấm ấy, đến 7 chấm thì còn lâu hơn nữa, nhưng mà thực ra không quan trọng. Quan trọng game sau thôi. China versus Japan, both sides are not giving it easy for the other. I said Zunji had the upgrade advantage, but now he's panicking, he's rolling. He's wondering how he can beat that composition that Tidal made. It's so difficult to beat. I mean, you're having to dodge the Zephyr, you're having to get the Graves in the right spot. The Graves working its way in front of the Deja was inherently đúng rồi, 3 thay liability because it didn't get the target in time. Ra số 2 thì thay 3. Make sure Lee Sin kicks the Idis away so the Idis does nothing. I think that is one of the things to consider. We'll see what happens in this fight. Watching the Lee Sin here, positioning will be everything, but the Lee Sin's been swapped. And now we're going to see the Seraphine. Shroud once again is beautiful here from both players. So Tidal's Deja will not be able to find the wave. Bard ult hits onto the front line, meaning the Graves just the Idis down to half. Shield is up, but the Graves falls once again. Graves trận này bị đánh sớm quá. Trận trước là con Pantheon nó tanh được một chút. Ở trận này thì Graves ăn đam sớm quá nên Graves chết sớm lắm. The Ascendant Dragon takes it home. Japan actually managing to beat China. I have never seen anything like this with only a Deja 2-star as well too. That was an amazing match. It's such a strong spot for Tidal as well, because going up against a Grave Seraphine at the end, your whole damage is coming from that wave that Deja is sending, and your whole team on the other side is clumped. You're getting massive damage from that Deja every single cast. That is a great compromise the Tidal made from 8th to 1st place instead. I'm pretty sure nobody expected Tidal to win that. Everybody that saw that board is like, okay, Tidal's just gonna get 8th here. All right, I guess that's it for Japan, but no. He got 4th. No. He got 2nd. No. He got 1st, and that, I feel, was a beautiful representation that Japan is actually a really strong region. His momentum coming into this next game will decide it all. He has made it through Czech, as has Shunga. So both of those players, at a very minimum, could claim the title of world champion in the next game. But I think of the two, I'm putting my cards on Tidal. Looking incredible, not only today, not only yesterday, but for the entirety of the tournament, coming out absolutely dominant. Don't forget about Fritz. Yeah. Fritz had the natural check, 17 points coming into this game. 3 players could take it home. It's amazing to see both Argentina and Japan perform perfectly at Worlds. Their region should be very trận cuối này nhiều ông được đó. And wow. Nhiều 5 ông mà.
We could have a champion from a new region. Everything is possible. We're going to go to a quick break while our analysts will break down game number 4, and then khai mạc World Cup chứ nhỉ anh em? Actually, the final competitive game of set 7, where we crown the Dragonlands global champion. Don't get out of your seats. Bao giờ mới khai mạc World Cup ta? Truyền hình trực tiếp lễ khai mạc World Cup. Đúng rồi, chúng tôi đấy ạ. Em thì em nghĩ là cái phản ứng của Ronaldo là một cái trạng thái của cái việc là bạn mấy công chém gió vừa pha vừa vẩn. nhận ra cái điều đấy. Cũng nhận ra là anh em nghĩ có 3 đại diện của Trung Quốc, 3 trên 5 đại diện đủ điểm để vô địch là của Trung Quốc, thì Trung Quốc có mang cái cúp này về nhà không mọi người? Going to see the Seraphine Shroud once again is beautiful here from both players. So Title's Deja will not be able to find the wave. Bard ult hits onto the front line, meaning the Graves just gets to tear through them. The Itis down to half. Shield is up, but the Graves falls once again. And Title's Deja continues to fire away. Seraphine may ult, but it will not matter. The Ascendant Dragon is Title takes it home. Japan actually managing to beat China. I have never seen anything like this with China. I have never. Năm ông mà. Here we go, one man Farid Sung Che với Title Sung Che Farid one man, here we go. Ông Donggun kia đen thế, 17 điểm. Donggun kia hơi đen ấy. Còn bây giờ ba ông ở dưới mà top 1 thì game này còn tiếp tục, còn 5 ông ở trên mà top 1 thì là vô địch luôn. Ra chơi BB không? Chưa em ơi, còn một game nữa mà. Game này mới là game quyết định này, game này ai top 1 mới là quyết định này. Chứ còn cái bảng xếp hạng này nó có tác dụng gì đâu, cao điểm nhất đâu có tác dụng gì đâu. Năm ông này ông nào top 1 là vô địch, nên là phải xem game cuối. Xem đến đây rồi mà, chả lẽ không xem game cuối, cái game hay nhất lại không xem. Còn nếu mà ba ông này mà có một ông top 1 trong ba ông này có một ông top 1 thì game lại thêm một game nữa. Hoan Mê vào vòng chung kết này vẫn chưa có một top 1 nào hết. Sung Che thì có top 1 rồi này, Title có top Sung Che cũng chưa có top 1. Title có một top 1 rồi, Fritz có 2 top 1 này. Hugo cũng không có top 1. Không biết là phong độ hôm nay sao, quan trọng là cái lõi nó có độ không anh em. Tự nhiên mẹ có hai cái trận đầu tiên nhá, là ông nào mà có top 1 đều có trái tim kim long hết. Cái lõi vàng trái tim kim long ấy. Ông nào lấy lõi đấy là ông lấy top 1 ở cái trận chung kết này, nên là cái lõi hên xui lắm anh em. Thật sự là cái lõi siêu hên xui luôn đấy. Kiểu như game cuối là ông nào nếu mà lõi vàng đầu tiên không, lõi kim cương đầu tiên thì nó mới chiến này, nó mới căng này. Còn lõi vàng thì ông nào mà có trái tim kim long thì khả năng ông lấy top 1 cao lắm anh em. Tại vì trái tim kim long nó đấy mách quá. Mười chín giây.
Chắc giờ là bọn nó lại chém gió thêm cỡ 10 phút nữa thì mới vào trận anh em ạ. Taking the lead on this overall standing on, oh my god, that composition with the Guardians. Let me break it down. Guardians in this tournament and this final has been so key in order to succeed with this flurry. Guys, tell me, what's going on? I mean, it's just very hard to kill something with a very large shield. The more of them, the better. The more, I mean, of course, you know, makes Idis has been enormously influential over the whole today. Of course, what is Idis but just yet another Guardian who's great to play? Yeah, absolutely. So first, Idis brings you Shimmer Scale. We've been seeing how great Shimmer Scale can be for your compositions, especially when it's something like Draven's Axe that you can scale to the maximum in a previous game, or the Determined Investor that we are seeing a lot of today. Both of these just give you so much economy, so much more stability, very, very great to slot in. And then the Guardians, you said it already, we know that tanky, chunky boys can do a lot in TFT, reminding us a little bit of the last World Championship, where 8 bodyguards actually were the last board to win the entire tournament. That's a great point, but I also want to point out the Shroud was the key for that victory. That was an excellent Shroud towards all the Seraphine composition. I think if that wouldn't be a hit on the Seraphine composition, she wouldn't have gone. I mean, that's why our pro players all love these utility items. They really, they exemplify the competitive nature of our players. That there's so much skill in how you use them. Reselling usually again, making these kind of 50-50 decisions, which can absolutely completely change the nature of a fight. Yeah, 100%. I agree. I think especially what we're seeing from the pros is a lot of toggling out, toggling in. Cái quả này đam to thật sự luôn đấy. You're really making sure you're hitting what you're meaning to be hitting, but also we're still getting. Bây giờ năm ông đấy là kiểu gì? Bây giờ trong cái thời gian trước trận đấu này ngồi chắp tay lên lạnh trời. Để xem cái lõi nó ra là gì thôi. 4 trận rồi vẫn chưa có một cái lõi kim cương nào anh em. Hy vọng trận 5 là trận cuối, khả năng cao khoảng 80% là trận cuối cùng của cái giải TFT chung kết thế giới này thì 3 lõi kim cương cho nó đỉnh. Being able to drop the Guardian Shield on your main carry gives you such an incredible insurance to say. Normally, there are some hits you take to your big carry that just lose you the round. But with the Guardian Shield, they have to do it multiple times over. And most rounds, that's just not possible. I really want to highlight the fact also that many players are choosing Guardians as an early composition. We have seen a reroll of Guardians as a safe composition in order to have healthy, a lot of win streaks. But then they're switching to an Ace-Hall, to an Oshin, to build more stronger, but the Idas again. Em mà tính ra trong cái giải chung kết thế giới này không có nào chơi Oshin hết anh em. Toàn chơi Ace-Hall nữa. Oshin giải này không ai chơi, thật sự là không ai chơi luôn đấy. The next game, whoever of that 5 players get the first place, it is over. Yeah, look at them. So Tidal leading the pack with 1 point only, and then also, Dongle, no matter what, will be on checkmate if they do not finish first in the next round. And Rain and Lifespan both are on their heels. So really, Tidal, Shungo, Fritz, Wanmei, and Harry. Không phải là Riot ở chọn nào nên hên xui đấy, hên xui 100%. That's just going to be some crazy Hail Mary gameplay. Chứ không phải là Riot chọn là không quyết định chọn là không ra. Talking about Chinese domination. Notice the nationalities of 3 of those 5 players. Again, there's a chance we do actually see what was threatened. We could see China going from 2 top spots at Worlds to the 3 top spots at Worlds. Or we could have our first LATAM or Japanese winner in we could. Shit. I'm just putting it out there. Đúng rồi. Không chơi Alcin 2. Nhưng mà dàn tanh của nó cùi quá. Con Alcin mẹ kiểu như lúc nào nó ulti xong cũng chỉ còn một mình nó còn sống ấy. Căn bản là con Alcin nó ra mana chậm quá anh em ạ, nó bị nớp mana mạnh vãi đái luôn. Ông ấy còn không có Soujin nữa. Mà có căn bản là nha, có Soujin nha. Nếu mà có
Con Ao Xin nhá, có Sojin thì lại thiếu đam, còn full đam thì lại thiếu năng lượng. Thì tung của đánh hay mà, Certainly for Title, who's in pole position, they're in the best position that even if they don't win, to walk away with the largest amount of money. Yeah. It's not going to be only about that though, right? You also want to make sure that mình đần vãi đái. you feel like you don't have a great starting hand. You don't want other people to win, so you're still going to try your best to at least bump them a place down and play your very best to clutch this one out. I mean, the competition is really tough right now. We might have one last game or two more games. Trí tuệ siêu công nghệ 3 nhưng mà dàn tanh yếu đúng không? Dàn tanh yếu mới lại gặp toàn mấy ông 6 hộ pháp. Ao Xin đái không đủ đam. Thật sự là 6 hộ pháp. Toàn gặp mấy ông chơi đây ra hộ pháp này, chơi đây ra hộ pháp mới chơi cai xa ấy. Chơi đây ra hộ pháp kiểu như 4 hoặc 6 hộ pháp sao mà chơi cai xa 3 sao. Ao Xin đái không đủ đam, thật sự là không đủ đam. Mà 3 đồ của ông đấy là một cái bàn tay, một cái dao điện thì hai cái đồ đấy cũng không phải là mạnh rồi. Hai đồ đấy thì không mạnh lắm. Nếu mà full đam kiểu như là quyền trượng, crit phép mới lại là diệt khổng lồ ấy thì mới đủ đam để giết bọn đấy, nhưng mà hai đầu kia thì là đồ bình thường. Ông này bị loại rồi thì làm gì? Ủa, vậy là đăng cái bài đăng lên Facebook anh em không thấy à? Căn bản là bởi vì ba kim long nó đầu tư kiên định nên là nhiều ông đây ra. Cứ ba kim long mà đầu tư kiên định là kiểu đéo gì cũng đây ra mấy Aurelion Son. Chỉ có hai bài đấy thôi. Đây ra nếu mà huyết long ngon, còn Aurelion Son nếu mà huyết long cùi thì nó sẽ chơi Aurelion Son. Vậy đầu tư kiên định kiểu như có một deco rồi, dễ ra con Aurelion Son 2 lắm. Có 5 view à? Chắc Facebook nó đang bóp tương tác của Pay anh á. Ông này hài với đái. Lần này tôi sẽ không chơi Valorant nữa, để tôi chơi chung kết thế giới. Vãi lìn. Đây rồi. Chắc giờ lại chém gió thêm 5 phút nữa mới vào. On the planet. My name is Canafit, joined with Avril and Frodan. We are so very close to crowning ourselves a Dragonlance champion. Guys, it's not guaranteed, but it's pretty freaking likely. We're almost at the finish line. This could be where we crown a champion for the past 6 months. Every single rank game, every single qualifier, every single tournament, every single 8th place they had to suffer at the sight of thousands of people has led to this very moment. Who is going to be the champion? And all of this is also magnified by the fact that they're just playing out of their minds and seeing just absolutely ridiculous
ridiculous power. Nam ông đủ 18 điểm rồi. Really kind of struck me in the heart accidentally when he said nobody in the last game was willing to accept it. They're like, no. Đang xem, đang tap qua xem cái khai mạc FIFA World Cup xem như thế nào anh em. Mà bây giờ nó đang kiểu trailer. Anh em, Quata hay Equa đó? Quata hay Equa đó? What's the most important consideration? Well, the first thing is there's 5 players in Czech. 3 of them are from China. They are currently back-to-back champions, going from Gizmos and Gadgets into Reckoning. But speaking of Reckoning, Juanmie is on the verge of going to be a 2-time champion, which would just be unprecedented in a game of high variance like Teamfight Tactics. It's just unreal to even think about. But at the same time, we have Japan and Latin America. Ôi, cái vòng vào lý trận đầu tiên này có 5 cái crit, 3 cái nước mắt vãi lìn. For title to come back and put themselves at the top of the table. Settle yourselves in. This, like every other game today, it's going to be an absolute blinder. I want to start out here with pointing out the carousel items. Dan, the carousel items. Đồng gun này hơi đen, 17 điểm. Gloves and 1 chain. I'm looking at so many players who want to open up sword or belt or bow, and only a handful of players that are willing to accept tier. Yeah, that's right. It's going to be a deviation of game plans. And the game plan for some of these Anh Team Hoa Bảo Long phải ra lõi cơ. Cặp đôi hoàn cảnh hoặc là gì cơ. For a lot of players, second isn't what they're aiming for, so yes, they'll put it all on the line. However, the problem with the dynamic of 5 players in trên này Huy Long là gì vậy you mọi go người? for first stage strategy and flame out very quickly. Let's say you just send it, and then you're like, well, if I don't hit, I go 8th. You're making it easy for the other Ui, trận này là lưỡi kiếm đao phổi. And then how does that dynamic work for players on the outside looking in? You're talking about Lifespan from Argentina, you're talking about Rainplosion from USA and Donggul from Korea. It's going to be a very interesting dynamic as we see our first augment in a couple minutes here. It just feels like we're having so many unprecedented marks. Juanmie, ability to become a 2-time world champion pretty early into Teamfight Tactics competitive history as well. LATAM being able to take home the first win. 2 players from Argentina are here. They're able to take home the first one. Japan taking home the first one. There's so many of these marks we just haven't touched yet. And again, it's because TFT is so young. It doesn't feel that way though. Our players, they're playing at such a ridiculously high level. You're right, history is being made here no matter the outcome. I mean, you just look at, here we go, he's kind of folding his hand, taking deep breaths, trying to stay calm. But it's hard to be calm. We have our first augment. One thing, we haven't had a prismatic. No, why'd you say it? Okay. Ui, bạc thì chưa căng lắm anh em ạ, bạc thì bình thường. Bạc thì chưa căng lắm. Bạc thì cái game này siêu chậm luôn anh em ạ. Bạc thì không biết là mấy ông này đánh cái kiểu gì, bởi vì bạc mà, bạc thì nó cùi bắp đó anh em. Bạc thì mình thấy một ông lấy Nguyên Tố Luân rồi. Nguyên Tố Luân bạc. Uầy, trái tim bí ẩn. Chiến thế. Ông này cũng được. Nhưng mà trái tim bí ẩn này thì đánh cái đội gì? Thượng Long thì có nào chơi được bí ẩn không? Nhưng mà tính ra trái tim bí ẩn là lõi bạc con nhất đấy chứ. Tự nhiên cho một con Rakan 3 tiền luôn. Bạc vàng kim cương à? Bạc vàng kim cương thì ông nào mà đang nhiều máu, đang nhiều tiền mà ra linh hồn rồng thì ông ấy top 1. Dễ vẽ đái. Bạc kim cương vàng thì còn đỡ chứ bạc vàng kim cương thì đúng kiểu như ông nào lúc đấy đang giàu là ông ấy top 1. Đang giàu còn nhiều máu, lên chơi được 6 rồng thì nó top 1 chắc. Bạc vàng kim cương thì hơi khó. Hơi kiểu là ai là người đó. Ôi, ông Titler kia. Đấy rồi. Ui giời ơi, ông Titler xui thế. Ông Titler kia lấy giữ phong độ nhưng mà lại là thắng ở trận đầu à? Xui thế. Nào ông này level 3 20 tiền à? Vãi đái vãi dầu luôn. We have got a couple of players go for the Astrals. As we said, we've got the consistency here for title, so if they don't win from here on out, they can't get in. Well, that's just an easy peasy throw in a Malphite. Rồi, Titler giữ phong độ là Titler phải lên cấp để chơi chữ thắng rồi. Nhưng mà đồ này không chơi chữ thắng được, đồ này hơi khó chơi chữ thắng. Nguyên Tố Luân à? Ui, gặp Nguyên Tố Luân Kaisa chắc thua rồi.
Nhưng mà gặp con cái sai thì thua rồi anh em. With the Jewel Gauntlet, it is one of his comfort compositions. I think he is one of the best at playing it. That is a spot that he wants if he is going to be the champion. I love the axiom mark alongside it. Every kill will help. Nhưng mà bài cái sai này hơi khó top 1 anh em ạ. Trừ khi lobby yếu thì bài cái sai này nó top 1 rồi. Lobby mà không có lõi kim cương nữa, chỉ có lõi kim cương thì bài cái sai này hơi khó top 1 rồi. It comes down to overtime, which gives you a big amount of AP boost or walking to the back line. Malphite's still alive. Can we get the win? Ui, thắng đấy. Ngon đấy. All right, so that's going to be extra gold in title. Ngon nha, ngon nha. Maybe a little bit closer than they would have liked for. Đây giàu nha, giờ chắc úp level 5 luôn. Úp level 5 cho một là con Twitch vào, hai là con lợn vào là đẹp. Level 5 với đội hình này chắc hơi khó thua được. Ê, ông này mà chơi được giữ vững phong độ thì thắng thì hơi bị đỉnh ấy. Hơi bị hiếm thấy mà ông nào lấy giữ vững phong độ mà thật sự có thể đánh được chữ thắng luôn đấy mọi người. Đúng không? Gặp ông kia cũng trăm máu. Ui, con set kia hơi mạnh nha. Con set kia hơi mạnh nha bạn, con set nỏ set này hơi mạnh. Mỗi tôi con Malphite này thì không có mana mấy. Ê, con Nidalee cũng không có mana, ngon. Nỏ set hơi đần. Đúng không? Nidalee kiểu counter nỏ set vãi cái đái luôn, không có mana mà. Xạ tiến thắng rồi. Ê, ông này ngon nha, ông Title này ngon nha. Ê, 9 tiền kìa. An early game thing at this high at stake right now. I'm glad we get to. Here we go 78 máu. Thì không? Không có thèo luôn. Con đầu láp ngon thế. Con nào chơi chiến binh không? When it's all on the line. I mean, that's like the biggest risk to the other players too, because it's not like you're sacrificing some golden or prismatic augment to get to this kind of power level. We've talked about it time and time again. Hitting a 5-win streak growing into Krugs is one of the scariest things that can happen for the other players in the lobby, especially when that's stacked with consistency. You're going to be embarrassed so bad with how rich you are. Nhưng mà quan trọng là giữ máu đầu game tí cũng phải có được lõi độ hoặc là tướng độ cơ thì mới dễ top 1 được, chứ còn hên xui lắm. Quan trọng là tí ông nào roll dễ ra cái con tướng mình cần thôi, đúng không? Chứ còn đồ thì kiểu gì cũng có, mấy ông này đồ đẹp hết rồi, kiểu gì cũng đồ đẹp hết. Chẳng qua là có roll ra sớm để giữ máu và có thể lên 9 để có thể chơi được những cái tướng mà kiểu như mát binh 5 vàng, 8 vàng, 2 sao không thôi. 99 đâu có 9 đâu, ông ấy bán đi là 10 tiền thôi. Live bát này 14 rồi. Hoàn mê lấy độc hành anh em ạ. Hoàn mê cũng đang có 100 máu. 3 thượng long, 2 đấu sĩ, 2 xạ tiễn. Nhưng mà ông kia có nỏ xét nhìn hơi khỏe nha. Hoàn mê thua rồi. Ông kia khỏe quá. Ui, Title cháy 4. Title giữ với phong độ chuỗi thắng 4 đấy kìa. Ui, thua 5 chết luôn. Hoàn mê xui thế. Title đang định chiến chuỗi thua thì mẹ game nó bắt đánh chuỗi thắng anh em ạ. Buồn cười, Title mà đã kiểu gì Title gì giờ cũng lên 6 đấy anh em. Title giờ lên 6 rồi, giờ lên 6 cho con gì ta? It might be worth it, but if he's scouting Hwanmei, scouting Rain, and here we go. If he thinks he can win without it, he's gonna level to 6, and I agree with it. He's just trying to increase the strength. Uầy, rồi luôn hả? Chiến đấy. Không cho Pantheon vào. Cặp đôi hoàn cảnh. Cặp đôi hoàn cảnh Here We Go thì ông này giữ được chuỗi tháng 5 đến rồi. Vãi lì là giữ phong độ chuỗi tháng 5. Ôi cái ông Here We Go kia bị đấm hơi đau quả này anh em. Now that being said, you have the consistency in place, so you are going to make that back. We saw last game a player go to 6 as well, and it damaged their economy, but ultimately it wasn't that bad at the end of the day, and that wasn't highlighted by consistency. Đấy, tí ông này mà ra linh hồn rồng là ông này bú. Nhật Bản, Japanese. Với lại cái thế trận của ông này cũng là giống chơi bài rồng lắm này, có crit phép này anh em.
How long do we see this win streak going? Is there a point where you just can't pump gold in to keep it consistently going? Giàu vãi đái à. I think it's good for now. Không tiền nhảy một phát lên 13 tiền luôn. He should be able to win 3-1. His board has very solid, amount of frontline and back. Vẫn chưa biết ba kim long là gì. 3-2 augment is where we can see a big jump. Don't forget, again, the big spikes. We haven't seen a prismatic augment yet today. Ê, ông này lên level 7 là ra 3.1 được luôn đấy anh em. Giàu lắm. Sitting at level 6, it's looking like it could come through, but you're going to be looking at this first. Bá đâu? Taking their time as well. Like, do I Ui, gần 2 à? Gần 2 cũng được, ông ấy đang có Nidalee ở trong rồi. Nó xét à? Nó xét cũng ok nhá. Ui, toàn full vàng à? Full vàng. Khá nhiều xạ tiết ở đây. Khá nhiều hộ pháp. 4 con hộ pháp luôn anh em. Ông này có roll không? Chắc không. Còn là nó mạnh. Mà ông này giàu thế. Cũng không giàu lắm. Bình thường. Ông có lên level 7 ông tít le kìa. Ui, Sung Cha này, Sung Cha Simmer Skill rồi anh em ạ. Simmer Skill rồi. Nhưng mà ba kim long thì lại là rất là hán hơi đần. Rất là hán hơi bình thường. Well, I mean, I suppose we saw before the Determined Investor get you that diamond hands makes your Idris much stronger. At least this time around, you don't have to wait for that Determined Investor to pop. The male is going to make that Idris stronger immediately. Yep, that's right. And Shunga is okay. Win-loss, win-loss. He's making his gold through that Shimmer scale. He wants to kill as many units as possible. For Fritz is at 68, wants to minimize the amount of losses. Yes, he's joined by a couple of players, but his item grab back start with Banshees doesn't lend itself naturally to a lot of power, so he wants to maximize it. This guy's Chui, cái xa khỏe thế. Gets it done for Shunga, so Fritz continues that loss. Let's see the 3-2 augment. Wow, Kim Cương. Đỉnh rồi ấy. Kim Cương con mẹ rồi, có ông nào linh hồn rồng không? Hình như không được đúng không? Hình như là lá Kim Cương thứ 2 thì không ra linh hồn rồng được đúng không? Ê, cuốn rồi đấy. Dragon scope weapons, lucky gloves, reroll. Dragon Soul! Dragon Soul for title. Title's still on the consistency streak as well. Maybe it is the title. Thôi chết mẹ rồi. Ông này top 1 rồi anh em. Ông này roll ra linh hồn rồng rồi. Top 1 con mẹ rồi. Can you believe it? Phải cả roll ra linh hồn rồng nữa. Đấy bảo mà. Top 1 con mẹ rồi, chưa sao được. Giàu vãi đái level 7 30 tiền 7.2 này giờ lên level 9. Mà cái đội hình này bây giờ đang khỏe nhá. Làm sao ông nào đẩy được ông này? Tầm này chưa ông nào đẩy được ông này đâu. Thôi ông Nhật Bản này vô địch rồi anh em ạ. 6 dòng mình thua tới đó được. Well, mate, not going to do, I think, too much to threaten the push through. The front line is still very strong indeed. That Malphite loaded up. Không thua được, giờ không thua được mà còn có giữ vững bóng đội giàu vãi đái luôn đấy. Vừa giữ vững bóng đội vừa Kim Long ạ. Ông này lên 9 chắc cỡ round 4.5 là lên level 9. Just for this round, so he is swimming in the cash and he's doing this with Shimmer scale as well. So add that. Mã giàu. This is an outrageous position for title. Thôi xong mẹ rồi, một ông 2 luôn. People are starting to power up. And the moment title loses that streak is where we'll have to see how he adapts and picks up that streak again. Ông này đợi khi ông này mà mất chuỗi thì bây giờ ông này mà mất chuỗi thì ông này phải gần level 9 rồi anh em ạ. Rồi gì Nhật Bản vô địch rồi. Biết ngay mà. Ui. Sung Chê quyết định là chọn ấy anh em ạ. Quyết định là chọn Kim Long rồi, linh hồn Kim Long rồi. Ê, linh hồn Kim Long này thắng đấy. Giờ bẻ được đấy, bẻ được chỗ ông kia rồi. Linh hồn Kim Long giờ thắng đấy. Con ai đá kia châu là thứ nhất này. Con cây sa này đồ khỏe là thứ hai này. Ê, nhiều khi Sung Chê thắng được ông này đấy. Chơi 9 kim không anh em? Chơi 9 kim với một con tướng 5 tiền 3 sao đánh bại 6 rồng không? Holding on by a thread, the backlines are not comparable. The entry with a single item doing their ông kia khỏe thế. Ông kia hơi khỏe anh em ạ. Ui nhưng mà con cây sa này khỏe hơn. Ui tài tổ hơi đen, tài tổ hơi đen anh em ạ. Tài đẹp tổ đen vãi đái gặp ông mạnh vãi cứt đấy, nó phải chơi Kim Long rồi 7 Kim Long tầm này mà toàn đồ ngon chứ.
Ngọc quá khổ này. Huyền Truyện giải kim này. Với lại là cái gì nhở? Với lại cái giáp đại hãn. Với lại đầu tư kiên định á. Kim Long khỏe vãi đái luôn đấy. Ui, Kim Long top 1 thì mãn nhãn luôn Sung Chê ơi. Tôi cổ vũ Sung Chê anh em ơi, tôi cổ vũ Sung Chê. Tôi cổ vũ Sung Chê anh em. Tôi cổ vũ Sung Chê. Sung Chê là nhà vô địch Trung Quốc, tôi phải cổ vũ Sung Chê anh em. This really powerful line and level up and try to play for dragons that way. Well, 7 Shimmer Scale was, we saw a Determined Investor, I think it was. I'm like 99% sure it's Determined Investor. There we go. So that being also that, you're having a natural damage scale with a needlessly large gem. You have the strong... Sung Chê vẫn còn 7-8 máu thì tè anh em ạ. Lên cấp luôn hả? Shimmer Scale item at least with the Goldmancer Staff. And you have Determined Investor. You've now got a pair of items. I'm really getting some heavy 7 Shimmer Scale somehow. Chắc cho con bà đâu vào. Hay cho con Twitch vào. Hay cho con Lee Sin vào. From Dragonlance, the base set saying, hey, I'm like a 3-star Zoe or like a 3-star whatever to win this lobby in the old-fashioned way. So he has many options on the table, and that level of 7 indicates immediately he's not going for that reroll. Trận này căng vãi đái. Trận này chắc chỉ có một là Sung Chê này, với hai là 6 rồng kia thắng thôi anh em. Lại thì hơi khó công nào thắng được. Will be trying their luck up against this incredibly powerful opposite Kaiser, who just seems unhandleable. Ui, 7 Kim Long tầm này nó khỏe quá anh em ạ. Nó vừa khỏe nó vừa trâu cơ. Kaiser versus Kaiser, but the front line decides it all. Rain will get knocked down further into the top 50. Interesting enough, Rain is also at 7, so if she is going for Kaiser 3, her odds just for the straight shop are lower, but she does have that Pandora's Bench as you mentioned. So that's a very interesting lại thua rồi. Ê, bây giờ chơi đây ra được nha. Chơi đây ra rồi. Okay, there's one thing I wanted to point out about Rain Plosion's board, who was sitting with the blue buff and the Jeweled Gauntlet and with the Pandora's Bench. If no one is touching Sohm. Ê, cái đội hình này y như đội hình Kim Long mà tôi hay chơi luôn anh em. Cũng là đánh vào con đây ra, xong là đây ra cầm quyền trượng giả kim. Nhưng mà ông này có 7 Kim Long sớm hơn rất nhiều so với mình. Bình thường tôi lên 3.5 tôi roll cạn tiền đéo ra con INH nào. Ông này thì 7 Kim Long từ vào 3.2 rồi, 3.2, 3.3 7 Kim Long rồi anh em. Ông Đông Gun kia thì lấy cái thìa được cái vương miện hả? Và đội hình này hơi khó top 1, lá kim cương đội hình này khó top 1 lắm anh em. Ui, nhưng mà ông này có trái tim bí ẩn nữa, chơi đội hình Seraphine này với trái tim bí ẩn thì ông này chơi được 4-5 bí ẩn nữa đấy. Trái tim bí ẩn với lại là giáp chết này là chơi được 4 hoặc 5 bí ẩn luôn đấy. Không, chắc 4 bí ẩn. Mà đội hình ấy 4 bí ẩn thì đội hình đây ra hơi khó xuyên. Tôi không biết là Sung Chê có liệu Sung Chê có chơi 9 kim không? Ui, here we go, lõi yếu quá. Cặp đôi hoàn cảnh với lại là cái gì? Woodland Charm hả anh em? Woodland Charm, cái đấy thì cái tiếng Việt là gì ta? Woodland Charm, cái lõi Woodland Charm cái tiếng Việt là gì mọi người? Cái lõi con này này. Goodness, he has Woodland Charm and Double Trouble. It's another way that you can get two of the same unit. This actually unlocks the very rare scenario where maybe you want to think about Swain. I'm not sure if that's true that you still want to, but it's possible. No, I remember you, of course, talking about this previously. Normally, Swain's taking up those slots you want to put in the double units, but this is a unique opportunity. And we've talked xem đồ này ngon không? These are the best players in the world right now. If there's ever an angle we've never seen, this is the place for it. Maybe not for now. We're still on 6, and I think with this Aphelios drop, we'll see if he's able to find it. Or another Rel. There is. Oh, Swain has shown up. He doesn't have items for song sinh. So the double trouble isn't nearly as good because he doesn't have items on that carry, but let's see if he can make something nhiều ngựa thế. Alright, we'll see if it goes in this round, if it will be waiting a little bit long. Because he said, not the most health on the Swain right now. There will, of course, be getting the sacrifice health. Right now, it's relying mostly on these two Rengars to get the job done with a solid, otherwise, front line up against the sea. Ui, ông kia lấy trang bị đầy đủ hơi yếu. Trang bị đầy đủ thì nó mạnh ở tầm này nhưng mà tí late game nó yếu lắm anh em. Ôi, nhưng mà hai con mèo cào chết con cây xa rồi. Nhưng mà bọn còn lại nhiều ấy quá, bọn còn lại nhiều đồ nhưng mà mấy cái hai con Aphelios kia nhìn cũng khỏe cơ anh em. Hai con Aphelios hai kia nhìn cũng kinh. This Nasus isn't dying quick either. Wait a second. I take it all back. No combat was for next bad and somehow here we go quá anh em ạ. Here we go này nhìn mặt cũng nghiêm túc nhưng mà chắc là thua rồi. Vút đầu rồi anh em ạ, cái đầu rồi. Hãy xem Kim Long đi. Ui. Bạc kim cương bạc anh em ạ.
Chắc đổi, Sung Jae đổi ra một cái, không đổi à? Xong đổi ra trái tim ấy nhở? Trái tim Kim Long trên 9 kim nhở? Tít le là chơi cái gì đây? So it is really tough. I'm sorry, 86, excuse me. It is really tough for Donggu to come back here and find a big finish. For Life's Bad, you're still looking for that big finish here as well. The reroll on the Steelers, this is the one downside of hanging. Ui, ông kia chơi 6 đồng mà lên được 2 sao hết thì thắng anh em. Khó lắm, khó cho Kim Long được 6 đồng. Trừ khi Kim Long lên Soraka 3. Soraka 3 xong vô địch luôn thì chiến. Ôi trời ơi. Mẹ ông kia có đây ra 2 rồi kìa anh em. Đây ra 2, 4.2, đây ra 2 và level 8 20 tiền giàu thế. Nó bị giàu luôn đấy. Ê, nhưng mà trang bị đầy đủ, đầu game khỏe quá. Comes out at this point, you traded all of your life basically to get to this much gold. You hit that Deja 2 first. Everything's looking like it could be okay, but do you really have the support for this right now? It's looking like Deja 2 thua cái xa 2 à? Cái này đúng kiểu là lõi deep anh em. Such a bad hit for Fritz. Yeah, I mean, oh my goodness, Zach! Ui, vãi đái à? Cái shop kìa. Cái shop ông này đỉnh vãi đái. The lowest amount of points in the lobby. Again, heavily motivated to take the first place. Oh my gosh. To check. How far do you go? You wait? Yes, you wait. Okay. You're at 86 HP, and there's no need to pull the trigger. And remember, ê, nhưng mà tít le kia level mấy rồi? Tít le kia quan trọng là tít le kia level mấy rồi? Tít le kia quan trọng là tít le kia đang đánh đội hình gì anh em? 6 rồng không biết là có lên được level 9 không? Ui, ông này Australian so rồi. Ui, Sung Jae khỏe quá anh em ạ. Sung Jae hơi bị khỏe luôn đấy. Tít le cũng gần lên level 9 luôn kìa. Tít le level 9 chơi được 6 rồng anh em ơi. Nhưng mà quả này Tít le bị đấm chắc hơi đau. Tít le đang hồi hộp lắm đấy anh em ạ. Nhưng mà 6 rồng mà đồ không đẹp cũng cút nha. Một là ông này, hai là ông Tít le, một là Sung Jae, hai là Tít le vô địch anh em ơi. Còn mấy ông kia nhìn cái lực, cái thế lực không đủ mạnh. Thật sự luôn đấy. streaking, now he's starting off loose, or continuing to lose streak, and that's an interesting flip of the script. Speaking of, you're looking at this carousel, can anybody make use of this bar? This might be the longest I've seen Barton to go with quite some time. Here we go, it's gonna grab it. And again, it's worth taking stock of where we are health-wise. Donggu, of course, staying at 17 for a while. Fritz going to join them down there at 20 with Rain just above. We've got kind of a midfield Hwame, and here we go, who are more or less okay at 40, and everybody else is riding high with a very big amount of HP. So Donggu, I believe, at 17. Rain Hoàn Mê quyết định chơi Zone 3 hả? Zone nhưng mà đồ Zone xấu đấy. 4 chiến binh này. You know what that means? That means lên cấp rồi. Literally everybody's at check. Xui thế, Hoàn Mê xui thế. It's gonna be oh my gosh, Yone 3 though. Alright, has entered the chat. Wow. I mean this is terrifying I think for some of the Hoàn Mê không lấy luôn anh em ạ. Lấy cái trái tim chiến binh xong không nhặt con Zone luôn. Để tăng tỷ lệ ra con Zone ấy. Ui mẹ, ông này vừa mới nhìn mới 6 con cây xa, giờ đã cây xa 3 rồi. Ui ông kia số 2. Ác đấy, trận này ác đấy. That's right. Does have to try to take down the Kaisa as soon as she can, but have to work on the front line. Cái chắc Kaisa thắng anh em. Cái xa đam to quá. That Zach is not going down anytime soon, and Rain Zach trâu vãi đái. This is going to be a hefty loss once more. Oh dear, Rain Plosier from the USA takes another big hit. But you look at her. Ui, Kim Long đang cháy rồi anh em ơi. Kim Long đang cháy rồi. And Donggu, if Donggu goes 8th, then at least Rain Plosier will be in check guaranteed, and their entire tournament is dependent on Life's Bad. Sugar up near the top is on a win streak as well as we check it with here we go. Notice of course the Woodland should be duplicating ourselves. Well, we can already see on the board that second Swain is there. A most unusual board. What are our considerations here? Má ông này chơi 6 bao long, 1 rồng. 2 con đen ra 1. Đỉnh chưa?
a lot of items. In this case, he already has double trouble, so there's a little bit more resistance. Đâu này hơi xui là không có Morello sớm. Title chỉ còn 43 tiền thôi. Không biết Title có comeback mạnh với đội hình 6 rồng ở round 5 chấm không? 6 chờ 6 rồng nhưng mà đồ không mạnh là cũng cút đấy. Ui, Title có con Nico rồi anh em ơi. Title giàu vãi đái luôn. Ui, nhưng mà quả này nó đấm hơi đau anh em ạ. Chắc không giết được con nào luôn đấy. Thôi xong rồi, ông Title cái top 1 rồi. Level 9 cả tỷ vàng kia kìa. And then the final way to confirm his win would be to 2-star all of them. If he 2-stars those 6 dragons, he is going to be our champion. Yeah, you know the common strategy, Dan. Slow roll 6 dragons. With a duplicator that he just got. Oh, it sold everything. Here we go. What? Oh no. All right. That's All eyes and on that's the 6th dragon. Now the hard part, making sure that this board can still win. Yes, it's 6 dragon, but he needs to 2-star something. Multiple things preferably. There's a Terra. So 2 Terras coming in. Ông này còn 28 máu không biết có dãy nổi không anh em ạ. Còn 28 máu không biết dãy nổi không. Hơi khó ra 2 sao full bọn này tại vì hơi nghèo. Terra 2. But no 2-star carry. And if he's going up against potential chưa có ai cầm đồ hết. Here we go, who has Rengar. Rengar can assassinate it very quickly. Bán luôn hả? You do have a champion duplicator on your bench. You could in theory go for a 2-star Deja here. Is that enough? Deja Barrage is on execution. Sợ vẫn thua ấy chứ. Đang không có đồ lắm. It's a tough question, and that's the one that Title has to answer for himself. It's a very tough question. You know what? What about just 2 damage dragons? Why not? Why not? Yeah. Bring a dragon, bring a friend as well. Let's see how Title's first shot are running 6. Bây giờ mà ông này gặp Aurelion Son, ui, gặp Zone chứ thằng nó Zone 3 nha, Zone 3 khỏe lắm. That Yone in the corner is an absolute monster, but is it a monster as big as 6 dragons? Well, the Braum is the key. If the Braum can tank. Nó rất mạnh, đội hình 6 rồng này rất mạnh khi 2 sao hết, nhưng mà bây giờ mới mỗi 2 sao mỗi con Terra thôi, chắc chưa đủ anh em. But it doesn't look like the front line for Title's able to hold, and now the scope. Giết không nổi con Braum luôn mà. Title's at 17 HP. He's at. Còn 17 máu nhá, căng lắm luôn đấy. Ui, Sung Chê này cũng kinh cơ anh em. Sung Chê này thì Sung Chê cũng giàu anh em, Sung Chê giàu vãi đái luôn. So keep your eyes closely on Rainplosion in particular. On 16 HP, we see a lot of Somes, we see a lot. Sung Chê chơi Kim Long giàu vãi đái luôn anh em. Nhưng mà không biết có lên được con nào 3 không thôi. Bởi vì Title mà lên full dòng 2, Title mạnh lắm. Thì Sung Chê phải có một con 5 tiền nào đấy 3 sao thì mới thắng được cơ. Căng thật sự luôn đấy. So things theoretically are lining up good for Rainplosion, but she's still on Nilo 1. Nhưng mà 17 máu thì không biết có sống được đến lúc mà ổn định được đội hình không? Chưa chắc nó sống được đến lúc mà ổn định đội hình đâu anh em. Thật sự luôn đấy. It will be up against Lifespan, who of course has got this incredibly scary Kaiser. The extra item will not be ideal for a maximum damage. So Rain has. Căn bản là ông Title kia 6 rồng nhưng mà vẫn chưa tanh. Mà có Terra 2 đồ hơi đần. Terra 2 đồ như vậy không đủ. Aurelion Son 1 không đủ đam. Đây ra 2 cũng không đủ đam anh em ạ. Ô, Title thắng rồi. Title thắng Kim Long rồi. Really not afford to take a heavy hit. If you're going to take a hit, it has to be the smallest one there, so that you maybe have that. Title thắng ông Kim Long rồi anh em ạ. She just got a Morellonomicon number 2. Gần xôm 3 rồi, vãi đái. Ông này gần xôm 3 rồi anh em ơi. We do see Title 2-starring another dragon. Every single dragon that Title can 2-star gets him that much closer, and with that win at 17 HP has looked like he's relatively stable. Vớ vẩn tí ông này xông 3 đấm cái ông kia bay đi. Hơi nhỏ. Up at the top, Lifespan, of course, taking the L, falls down a little bit, but we still got a very strong board, and we can see Dragons are slightly contested. Yeah, Junko went into level 9 here with 80 gold. Không chơi 9 kim. So this is a heavy transition they're going through right now, so it's nice to see them not in a ridiculously bad spot. You very often get caught in some really tough spots. Căn bản là vẫn chưa có Aurelion Son 2. Level to 9 and a swap of items. Pure carry Swain, by the way, 2 Archangel staff, so trying to put enough damage on the Aurelion Soul.
Who's going to be able to come out on top? Is it the Scaling Dragon that's 2-star from the Dark Flight? It is. Shunga takes some pretty big damage. Rainplosion takes another loss. And Title is Here we go, này mạnh thế anh em. Ê, đội hình sau xin ma quái cao hơn cảnh. Sau xin ma quái đã cao hơn cảnh này mạnh thế anh em. Ui, thôi ông tít le cái Red Dot rồi anh em ơi. Tít le Red Dot rồi. Oh, that could be huge. If that shield reroll into a Soam. Ê, ông kia gần số 3 nhá, ông kia gần số 3 nha anh em. The dragons being assigned out here for players means the players who ông kia gần số 3 nha anh em. Ông kia lấy được con Soam rồi, là 6 con Soam rồi mà con siêu du kia mà roll ra con Soam là số 3. Số 3 thì nó đấm. Số 3 không? Ui à đạt. Xui thế. Ui giời, nhưng mà còn mỗi tí máu, tôi cút rồi anh em ơi, xui. Còn có một tí máu này ăn kích rồi, còn có một tí máu này thua rồi anh em, không gánh được thêm đao nữa đâu. Xui nhờ. The only person in the lobby who is already a world champion is on a win streak on the path. Hoàn mê cháy rồi, nhưng mà tí nữa mà 6 đồng 2 sao hết thì Hoàn mê chắc không đủ đam. But she does have Nila on the correct side. Yasuo, or Yone rather, is going to be absolute tank, but he's getting caught up. Nala is doing her best. Con Nina này sao đủ đam giết con Jun đấy. But turning around, Edge of Night and the heal is good. It's building up very slowly, but it does not work. Yone gets to go. Xui rồi. Rainplosion takes the hit and goes out in 6th. Wanmei keeps up the win streak here at 5. Title still in a fight right now. This is a big one between Title and Here nó We không Go. đổi qua màn hình của mấy ông Tít le kia đi. Thôi, Tít le còn 6 máu thôi anh em ơi. Ê, có khi Swain này vô địch không anh em? Swain này nhìn mạnh thế. Mạnh thế. Slowly but surely, I think that's at least 3 dragons, and he still has that duplicator last time I checked. We're building up towards the big hurrah. Here we go. The last remaining player who is not hết tiền, ông này hết tiền rồi. Ê, nhưng mà gần lên là Alcin 2 rồi. Title is building up for the biggest finish possible. I mean, he's looking at. Nhưng mà giờ căng vãi đái luôn á. Giờ gặp Hoan Mê với bản thua ấy chứ. Chắc gì ăn được Hoan Mê. Oh, here we go, hit Aphelios 3. Ui, nhưng mà gặp Kaisa à? Ui, lốc được con kia nha. Chiếu được con Alcin nha. Ui, con Kaisa ulti thẳng vào con ấy rồi. Ê, con Kaisa nhiều khi thắng đấy chứ. Tại vì con này 1 không đủ đam anh em. Alcin 1 không đủ đam đâu. Hết đam rồi. Vẫn có đam, Ui, ông này ngon nha. Căng thế nhờ. Hoàn mê thua rồi. Nó có Swain khỏe vãi đái vậy. Quan trọng Tít le có lên được Auraneson 2 không thôi. Nhưng mà nhiều khi Sung Chê lên một con nằm đấy 5 tiền 3 sao anh em. Tại vì ông Sung Chê kia chơi Kim Long lâu lắm rồi, giàu cực kỳ luôn, có thể lên 5 tiền 3 sao nha. Có Neko có đầu tư kiên định nha. Tí mà tự nhiên cứ nói về công Tít le kia 6 rồng và quay qua Soroka 3 là chịu. What is happening around the convergence? Đấy, loại kim cương đánh cuốn thế nhở? Hold on a second. Is he rolling for 3 stars? Ông này roll 3 sao chắc luôn đấy. Không, nhưng mà không đủ tiền để roll con nào hết. Không ra là con nào 3 được. Yeah, it's all about first or nothing sugar. I mean, we've got the gold monster stuff in play. We've got 78 gold. How are they at the top of the score table when everybody else has spent every penny that they have? I mean, some of the benefit is going to be coming from the gold that's there. You need the gold mancer. Ê, nhưng bây giờ lốc được con ấy lên là nhiều khi cút nha. Lốc được con Terra lên là nhiều khi ông Tít le cút nha. Để xem nha. Kaisa đối với ông kia xong quay 6 đồng đi. Cái này thì con Swain không thua được đâu, con Swain không thua được. Cái trận này thì con Swain không thua được. Con Kaisa chết mẹ luôn anh em ạ. Một con Ranga 2 quạc chết con Kaisa luôn à. Ảo thế. Trying to put out as much damage as possible before everyone around him starts dying. He is left more or less on his own. Ui, 6 rồng thua kìa. Rồi xong rồi đấy.
Ui, 6 chiến binh anh em ơi, 6 chiến binh. 6 chiến binh thắng 6 rồng. Hay quá. Vậy thì cá chắc ông Trung Dê vô địch rồi đấy anh em. Ông Kim Long vô địch rồi. Kim Long vô địch rồi, khó để cho Kim Long thua lắm. Ông kia roll ra Soraka 3 đấy. À không, ông kia Soraka 2 rồi. Nhưng mà ông ấy roll nhiều con lắm anh em. Roll cả 3 kìa, cả Zoe kìa. Nhiều con 3 sao lắm. Kiểu gì cũng ra một con 5 tiền 3 sao rồi. Ba ông Trung Quốc luôn cơ mà. 3 ông Trung Quốc vào top 4 mà. Ông này cần phải kiểu như gọi là một mình diệt khổng lồ ấy. Còn mỗi ông này Argentina đòi diệt khổng lồ luôn mà. Here we go, is dropping those Rengars, so it's going to be all on Swain. I think he's got it. Building up. Ôi, Swain thua. Ui, Swain thua kìa. Ui, 2 ông chết rồi, nhưng mà ông kia chắc chắn, ông Sung Che kia chắc chắn ra được 5 tiền 3 sao anh em, chắc chắn luôn. Không Soraka thì sẽ được Zoe hoặc là 3. Yasuo 2 rồi này. Gần Yasuo 3 rồi. Yasuo nữa này. Yasuo 3 này. If it's Yasuo 3, it is game over. They're filtering out threes. They're going to say, I'm going to hesitate right here. I can take one hit. I have time to find this right now. I think this is an okay call. Yasuo 3 chắc luôn rồi đấy. 8 con Yasuo rồi. Tính cả Deco nữa là 8 con Yasuo rồi. Holding on with everything they can, the Kaiser surely cannot stand in the way of all this unfair. Đúng rồi, Kim Long nó phải thế, Kim Long nó phải thế. Đúng rồi, vô địch Trung Quốc xong vô địch thế giới luôn là đỉnh. Thế lên Sung Che, thế lên Sung Che. Ui thắng luôn, không cần Yasuo 3 thắng luôn à? Thắng luôn rồi. 2000 đam ạ. Mặt tỉnh vẽ lìn á anh em. Mặt tỉnh vẽ lìn, mặt không vui. Ông ấy mặt vô địch nhưng mặt không vui. Win mẹ lớn. Shunga from China, hyped as the best player from that region, lives up to the potential that he and the fans of China knew he was capable. May là Hoan Mê đấm hộ cái ông 6 rồng kia đây anh em. May mà Hoan Mê đấm hộ ông 6 rồng ấy chứ ăn ông 6 rồng hơi khó. Nhưng mà ông 6 rồng thì thực ra bắt được Yasuo 3 là được. Chứ kiểu gì xảy ra là Yasuo 3 của đấy. There's no better way to say goodbye to Dragonlance with every single dragon you could ever possibly imagine. Our players gave us everything today. Every single game has been off the charts. I can't believe that he was able to do it. Everyone knows we love VOD reviewing China in particular. There's one player that I know I've watched the most, and it's Shunga, and there's no person more deserving on the planet than Shunga in terms of the time investment and the skill that he displayed. Guys, we are absolutely worn out here on the Carter desk, so please do stick with us. We will be having one more analyst desk before we're done here at the Dragonlance Championship, so don't go anywhere. We shall return as soon as is humanly possible. Woo! Em có phỏng vấn không vậy? Sao này cũng có cúp này? Có em ơi. Nhưng mà sao từ xem phỏng vấn đó, xem có dịch không? Sao này cũng có cúp nhỉ anh em? Cái cúp đang ở cái studio kia mà sao bên này cũng có cúp hay vậy? Ông này là bố ông này à? Ông này hình như là chắc là bố ông này rồi. Nó nói cái gì không nghe gì vậy? Nó có dịch tiếng Anh không đấy? Ê, đây có phải Kendai của LL không mọi người? Đây có phải đây có phải MC Kendai không? Đéo nghe cái gì hết. Để sang xem TOC China thì xem. 好的，谢谢 Sage， 可以稍事的休息一下，谢谢。那同样的，迅哥，我们在等待我们接下来的结果之前呢，其实 căn bản là cũng không hiểu tiếng Trung anh em ạ. 因为在
前几天也是在这里吧，也是捧得了冠军。这一次跟上一次有什么样不一样的感觉呢？心情有什么样的不一样的变化？ Nick của em PP là gì đây? Anh mời chơi trận nào. 连夺2次冠确实是比较离谱的。然后有上次没说的话。Tôi xem này không hiểu. Em Huy 5 vàng à? Vô đi em ơi. Quốc gia thông qua bóng đá và chúng ta hoàn toàn có thể cảm nhận được rất rõ điều đó thông qua buổi lễ khai mạc vừa rồi. Và với một kỳ World Cup với rất nhiều cột mốc đáng nhớ, có thể nói là sẽ đi vào lịch sử, thì đây chắc chắn sẽ là một sự kiện sẽ được nhắc tới rất nhiều trong thời gian sắp tới và nó sẽ xứng đáng để mở đầu cho những ngày tranh tài của World Cup 2022. Vâng, đó là những chia sẻ của biên tập viên Quốc Hiếu đang có mặt tại sân vận động An Bay, một sân vận động có sức chứa là 60.000 chỗ ngồi. Và theo thông tin mà chúng tôi nhận được thì lúc này các cổ động viên của Ecuador cũng đang có một bữa tiệc thực sự ở trên sân vận động An Bay. Đúng rồi, 11 giờ mới có bóng đá. Nước chủ nhà Qatar và hy vọng là sẽ làm nên lịch sử khi mà vượt qua trận đấu đầu tiên. Đội tuyển Ecuador thì có thể được đánh giá là một đội tuyển khá khó chơi ở khu vực Nam Mỹ. Vậy thì một người đại diện ngồi bên cạnh tôi đây, đại diện cho đội tuyển Ecuador, đó là bạn Đan Chi. Vậy thì Đan Chi đã có những Bãi đang xem nóng cùng bóng đá, nóng cùng World Cup cái gì anh em? Cho mấy con ngực to lên trên TV xong bắt đầu nêu cảm nghĩ về bóng đá, biết cái đéo gì. Theo như đánh giá của nhận định của chính em ạ. Đang nghe bạn Đan Chi anh em ạ. Cổ động viên của Ecuador. Mẹ đéo hiểu sao Ecuador mà có fan ở Việt Nam anh em. Mẹ cổ động viên của Ecuador. Mẹ, đúng là kiểu cổ động viên fake phải đái. lễ khai mạc đã diễn ra ở Qatar vừa rồi ạ. Dạ vâng, với tư cách là đại diện cho đội tuyển quốc gia. Ôi trời ơi, còn có bạn Hồng Hạnh, cổ động viên của Qatar anh em. Cổ động viên của Qatar. Đéo hiểu, không hiểu là cổ động viên Qatar chỗ nào luôn. Phóng viên của chương trình đã cập nhật thì Bet fake VTV. Không khí của World Cup 2022 và ngay tại trường quay S16 lúc này thì không khí cũng đang dạo dực hơn bao giờ hết ạ. Vâng, các chuyên gia bóng đá, các anh nhận định như thế nào về những suy nghĩ của các cô gái đại diện cho hai đội tuyển Qatar và Ecuador? Thực ra thì vừa rồi nói về khai mạc, nghĩa là Qatar đã là làm tất cả những cái mà các anh đã nhận định rồi, rất là đặc biệt và đúng là không có một World Cup nào mà tổ chức được như thế này. Và tôi nghĩ là cũng tạo một cái bất ngờ, thì Qatar tôi nghĩ là họ sẽ tạo bất ngờ và hy vọng Qatar sẽ tạo bất ngờ ở trận khai mạc, vì tất cả những gì họ đầu tư cho ngày khai mạc cũng như cho một trận đấu khai mạc và cả mùa giải họ là chủ nhà, thì tôi nghĩ là tôi chờ mong họ sẽ tạo ra bất ngờ ở trận đấu khai mạc. Và bây giờ thì tôi lại nhờ chị Nhung Anh kết nối Khả đầu mà nước mắt à? Ô. Mẹ con Bobby được cân được không anh em? Giao điện à?
Poppy này cân đúng đấy. Cảm giác là được. Đừng thua nha em. À quên mất. À được rồi. Ê Poppy đừng thua em ơi. Phát lác quá anh em ơi. Anima Squad à? Ai Bobby. Bây giờ mình có cái gì đấy? 3 tia với lại là 3 tia hoặc là giao điện à? Hơi đần độn. Đấy. Đánh Kim Long giống anh đánh không Tuấn Anh? Giống vãi đái luôn. 2 Silas. Đánh ép 2 kêu cây vãi đái. Đấu sư à? Sao cái này bữa nay còn được hồi 300 máu thôi à? Đấu sư. Không chắc lấy cái này. Silas à? Silas hơi đần. Silas thì hơi đần anh em. Su shot. Laser cop. Laser cop thì cũng không có con nào ở đây. Okay. Anime Squad à? Không có con nào Anime Squad đấy đâu. Taxi ngon hơn nhỉ? Ok, 2 đấu sĩ, 2 đấu sĩ, 1 thường dân đi anh em, 2 đấu sĩ 1 thường dân đi. Không chắc hết ván này là anh óc rồi em ơi. Test ván thôi. Đây là ván đầu tiên anh chơi test bên PB luôn đấy. Có CV này hồi máu nhiều cho đồ lắm anh em. Gây bao nhiêu đam? 312 đam hả? Khỏe thế. CV này hơi khỏe đấy anh em. Ừ đúng rồi, CV này hồi máu tầm độ 2 này. Sáu rồng thực ra 6 rồng thắng đấy. Ô bây giờ mình có rách này anh em, hay là mình chơi 4 đấu sĩ? Cảm giác 4 đấu sĩ tầm này khỏe hơn này. 4 đấu sĩ cho con rách quả này nhở? Không có thần binh nhở? Generate này thì giờ không được cái gì hết. Gạt gần tin. Con này tanh trâu nhất anh em. Như này đi. Đôi này nhìn hơi fake, nhìn hơi cùi nên chắc không thắng được mình đâu. Không có thần binh ta. Đúng rồi, thua. Lên được 6 rồng là thua, thắng Kim Long nhưng mà thua Swain. Oxford à? Oxford mắc quát nhìn hơi đần. Bắt con Annie đi anh em. Generate này thì phải có con Camille với lại là ui con này 2 này ngon thế. Bây giờ mình đánh úp cấp không? 4, 6, 8 này. Đấy cho thêm ra Silas, và Silas đánh cũng trâu nhỉ anh em nhỉ? Đúng không? Silas đánh cũng trâu mà. Đấy, cái này hợp lý này. Bữa nay đấu sĩ nó chỉ tăng cho máu cho đấu sĩ thôi, nó không tăng cho những con khác, nhìn cũng hơi đần. Nhưng mà thể tao đấy đam 6 rồng đấy đam bằng con đây ra mà. Đâu phải đam bằng con Alcin đâu, con Alcin đần phải đái. Chơi Aurelion son thì ngon hơn. Thật sự là như vậy. Ê, có cú công này. Nhưng mà không có tiền bắt cú công. Mà có cú công phải có một con Draven nữa thì cái 3 thần binh à. Biết với bán có Silas rồi anh em. Cái này cũng được.
Bàn tay công lý. Giao điện static. Jack. Tướng 3 tiền bây giờ đang có Cho'Gath, đang có Sona với lại đang có Velcott à. Có ông nào chơi Underground không? 3 Genesee à? Nhiều ông chơi Genesee thế. Ai admin à? Admin cái này khác nhau giữa mỗi người mà đúng không? Yeah, sure. What the fuck Blue à? Không lấy Blue đâu anh em. Ê, đấu giải đúng đần luôn đấy anh em. Asin 2 vẫn thua như thường à? Ông này đánh cái gì? 3 các tin 2 Defender à? Ôi mình mạnh thế nhở? Cảm giác mình hơi mạnh anh em ạ. Đấu sĩ Oxford này. Nhưng mà bây giờ không được 10 tiền, xui thế. Giờ không làm sao được 10 tiền hết đấy anh em. Ui 2-3 tia à? 2-3 tia thì hơi chiến. Ông này chắc không có cửa thắng mình đâu nhỉ? Mặc dù con lợn này cũng khá là mạnh này. Con Ramut này cũng khá là mạnh này, nhưng chắc không có cửa thắng mình nhớ. 4 đấu sĩ tầm này khỏe lắm. Chó gã là Velcott 2.0. Và con Velcott mùa này chiêu của nó hề vãi đái, không hiểu chiêu của nó là gì luôn đấy anh em. Chiêu của nó hề vãi đạn này. Rách khỏe thế. Đủ tiền. Thì bắt hết vậy. Underground này. Em mình có 3 Underground này. Nhưng mà đang chơi chữ thắng này, Underground hơi đần. Cho gáp. Cho gáp ngon hơn con Silas không mọi người? Spell Slinger. Hurt. Cho hurt vào đi. Ui, sao con rách của tôi lại ở đây? Chết tôi rồi anh em ơi. Ui may quá. Vậy ông này level 5 Viago thế này. Ông này sao con level 5 có Viago nhỉ? Nhưng mà con Sona này ngon. Nhưng mà hồi máu đồng đội khá ngon anh em ạ. Đấy. Có cần reo không? Không cần reo lắm. Các con này đi. Biết rồi. Anh biết rồi, anh biết con Velcott mà. Con Velcott đần vẽ đái luôn đấy. Thề. Béo vét. Về vét 3 tia. Béo vét không anh em? Béo vét 3 tia. 2 ngũ không này. Cho gát hơi đần, chắc không chơi cho gát. Béo vét tầm này hơi đần nhở. Vên với lại là Nila. Không. Đồ ngon nhá. Không bán được hết đi anh em. Muốn bán hết đi mà không bán được. Vên Vi ngon nha. Nó xét không anh nhỉ? Con chơi nó xét không? Huyết kiếm thì chắc không cần. Đôi hình mình mạnh nhé. Đôi hình mình vẽ đái luôn đấy anh em. Beo vét tầm này mạnh lắm. Không, phun hiểm họa phải có lõi cơ. Phun hiểm họa phải có lõi hiểm họa cơ. Phải có cái lõi cơ. Không chơi được hiểm họa đâu anh em. Nhất thống. Băng trộm với lại là làm nóng à. Và vậy thì lõi 3 sẽ là lõi anh hùng rồi. Bây giờ thì mình kích được có 2 ấy à. Chắc lấy cái này thôi. Bây giờ mình mới kích được có 2 ấy à. Mà Lee Sin ngon hay Jack ngon hơn anh em?
Rách nhách rách thì ngon hơn con Lee Sin này. Con nào gây nhiều đam nhỉ? Nhìn giống cá sấu lắm anh em. Hay là cho Suna? Cá sấu 325, 6%. Ui mẹ, cá sấu đồ kinh vậy cá sấu. Cá sấu ấy, đồ em áp vẽ đái vậy cá sấu. Bét cá sấu anh em ạ, cá sấu đồ kinh vẽ đái luôn đấy. Cá sấu đồ vẽ đái luôn đấy. Hay cá sấu. Đội mình mạnh quá anh em ạ. Không cần lõi yếu lắm, không cần lõi không yếu lắm anh em, thua mấy đội hình kia liền. Phải có cái lõi vàng ấy, lõi vàng của hiểm họa ấy. 2k4 béo vét khỏe thế nhỉ. Xong gặp cái ông này để mình đấm ông này. Ông này hai defender, 2 brawler. Ông này gặp mình, ông này thua chắc. Sao không cho mình gặp ông này ta? Để mình chơi chiến thuật 5 tiền đi nhá. Chiến thuật 5 tiền đi. Ui, Spell Slinger. Con này cũng Spell Slinger này. Lưu 7 hả? Hơi xui cho em rồi. Underground. Bây giờ Underground vào làm được gì đâu. Tạm thời này đi. Tạm thời này đi. Con rách này có mấy con vũ công này, con Lee Sin này để đây. Không nghĩ là mình cho con Talia với Spell Slinger này vào đâu anh em. Không có đồ phép. Con Talia phải có. Talia này phải có. Với lại là đồ này chơi sát thương vật lý rồi, chắc không chơi phép đâu. Béo vét chiến đấy. Ok, mình gặp ông mạnh nhất luôn. Ok, mình shut down được ông mạnh nhất rồi. Thành tựu lớn anh em. Thành tựu lớn. Tối mai custom mùa 8 cho anh em à? Tối mai có trận gì hay ở World Cup không nhỉ? Ok, bây giờ mình lên thẳng 9 đấy anh em. Mình lên thẳng 9 được. Bây giờ mình không lẻ đồ gì hết à? Không lẻ đồ gì, không lẻ một đồ gì luôn đấy anh em. Đồ này, thực ra đồ này cho Belvet khá ngon này. Để mình lấy con tướng gì thôi. Khả năng cao là con Vi. Lấy hay Vi hay Lee Sin? Mình cần gì hơn? Chắc lấy Vi. Ok, lấy Vi. Lấy Vi để con Vi 2 đi anh em. Vi 2 cảm giác mạnh hơn Lee Sin 2 đấy. Con Lee Sin thì được cái tanh, còn con Vi thì được cái đam mạnh hơn. Đúng không? Ồ. Ê, giờ lên cấp cho con này vào là có Aegis luôn này. Có Aegis luôn này, ngon. Con này khỏe nha. Con này Die in Grand 500 siêu 5 second ton enemy chaser. Ton enemy chaser. Chắc thế này thôi mọi người. Không có con gì để bỏ vào nữa đâu. Ô, ông này chơi rách à? À, em Huy năm vàng chơi đội hình rác à? Huy, sao em lại chơi đội hình rác vậy em? Rác giờ yếu rồi, rác giờ yếu lắm. Con beo vét của anh bảo vỡ mồm mà. Spell Slinger không? Bây giờ mình đang có con nào Spell Slinger. Bây giờ mình có thể thay con Admin à? Admin cũng được nhá. Prankster không? Prankster. Ui, Lee Sin 2 luôn, ngon. Chiếu à? Ê, sao nhiều nhà chơi rách vậy? Mấy ông này chơi bài rác hoài luôn á. Ông này béo vét đồ kinh vậy. Thua mình thôi, mình mạnh lắm, mình mạnh nhất. Béo vét này hơi đần anh em. Ông này chơi full hiểm họa à? Mà ông này level 6 có Samira 4 tiền nhá, có béo vét 4 tiền nhá. Chơi toàn 4 tiền 3 tiền thôi nhưng mà full 1 sao. Ok, đóng huyết kiếm cũng thế. Đóng huyết kiếm thì cũng vậy, đội hình mình mạnh vẽ đái luôn.
Gặp ông nào đấm nguyên nhà. Belvet. Cái con Belvet này không cần cooldown Winsu đâu anh em. Anh em mà chơi Belvet không cần đóng cooldown Winsu nhé, bởi vì con Belvet tốc độ đánh của nó đã nhanh sẵn rồi. Con này 2 à? Con này 2 được cái gì? Hồi deal 130 đam. Ui, hồi 360 máu. Nên con này có 2 cũng được. Đây có D2 cũng được, đang có 2 trái tim. Con này 25. Con này thì AP không tác dụng gì nhiều lắm. Đéo gì vậy? Bản hết, lên 9 anh em. Rớt này. Bây giờ lại có con này trái tim admin này. Every 5 second admin 15 bảo every 5 second cho team 10 attack speed. Every 40 cho admin gain permanent maximum health. Ok, attack speed đi. Attack speed đi anh em. Ui, Z2. Chết mẹ rồi, mình không có giảm hồi máu. Ê, nhưng mà con cá sấu của mình có gì khổng lồ anh em ạ. Cái sấu có gì khổng lồ kinh vãi đái luôn đấy. Hỏi cô làm gì? Ở đây cô đang có 2 ages mà. Đây con này con tanh ngon mà, cho con gì vào đâu? Có gì cho vào đâu? Đấy, Belvet này. Gain ở Belvet CH 20 Onivan Chipper Y under 50 health. Lấy Belvet à? Lấy Belvet là mình phải đánh Belvet à? Đéo anh em. Đánh Belvet đần quá. Đánh Belvet hơi đần. Đánh Belvet là phải đánh Belvet gánh tim luôn đấy. Triple Y under 50 health. Là con này chỉ được cái là gọi là hút máu nhiều à? Đánh Belvet không hay đổi? Đổi mẹ đi. Không thích đánh Belvet anh em ạ. Ui, ăn cứt luôn. Gain Jack Combasta he fling near it to the back nine stunning. Ok. Tạm thời lấy con này vậy. Xui thế. Mà thả lấy Belvet ngon hơn anh em ạ. Lấy Belvet ngon hơn lấy cái rác này. Ui, có rác hay vậy. Có rác là ở đầu trận đấu nhá, nó sẽ gửi hai con đồng minh của mình đi đến hàng sau kẻ địch, xong là sẽ stun kẻ địch. Ông này lấy lõi hùng Z à? Ok, mình chơi rác cũng được. Giờ mình gặp ông nào mình đẩy ông ấy đau vãi đái á. Xem cái lobby này là phép hay đam. Đam này. Oxford này là phép này. Cái này là phép này. À không, đam này. Phép này. Đam này. Toàn sát tay không? Full là sát tay luôn đấy. Cần defender vãi cái đái luôn. Qua em chơi con nâng cấp của Mordor cái sơ crit vô cực quyền năng 1 chiêu lên nhà. Đấy, anh đang cố gắng tìm cái nâng cấp của tướng 5 vàng mà không có. Cá sấu gánh tim lực ấy chứ. Cá sấu bây giờ là gánh tim lực phết anh em. Cá sấu nhìn vậy thôi nhưng nó đam kinh phết luôn đấy. 1000 đam à? Cũng không nhiều lắm. Không nhiều bằng Soraka. Rách yếu mà, rách yếu lắm đi. Rách bị nớp nhiều rồi, rách bị nớp cỡ 4-5 lần rồi. Ui, mà là cái sơ này, thìa này. Bây giờ mình có cái gì? Cái này thì đóng được cái gì? Admin à? Ai đấy cho mình con Mordekaiser đi.
Không cần vút rồng anh em ạ. Căn bản là không cần vút rồng lắm. Mid Fortune. Mid Fortune thì aim Animal Squad. Let's get to work. Cá sấu tanh kinh vậy. Cá sấu đồ tanh ác vậy. Mình đang giữ 2 con ace ở dưới này nha anh em. Nhiều khi tí nữa đánh 4 ace đấy. Và bây giờ mình lên 9. Mình không roll được 8 mà mình lên thẳng 9. Bèo vét bạc khá kinh. Oxford nhìn hơi đần. Cá sấu của mình tanh trâu vãi đán anh em. Cá sấu tanh siêu trâu luôn đấy. Con ta lông chặt máu thế. Ok, béo vét xỉu rồi. Con này 1 sao chả lẽ. Ui, cái nồi nhiều máu vậy. Ê, chả lẽ 1 sao nó thắng hết anh em. UDF vào này. Ui đi. Đờ phát, con ta lông mạnh thế. Ê, xàm nhá, con ta lông hơi mạnh nha anh em. Ui, Nunu mascot à. Mascot thực ra mình không có con nào mascot hết. Đờ phát con đấy mạnh thế. Ui, đội hình mình có 3. Đội hình mình đang có 3 ấy anh em. Nunu mascot à. Mascot đâu, mình đâu có là mascot đâu ta. Gác Việt tin cũng không có mascot. Mình cứ bắt lại. Ui vẽ cái đáy. Gửi 2 con này đến đi. Gửi 2 con này về hàng sau đi anh em. 3 cái nỏ xét về đằng sau hơi đau. Ok, CC con Virgo gọi luôn. 3 cái nỏ xét đằng sau để con Virgo dùng chiêu phát mất con mẹ nó 300 máu. Vì nó đánh bằng đam nỏ xét á. Khỏe đấy, VBA Tiger là cút rồi. Solo Rune chơi cái gì đấy? Solo Rune chơi Thảo Red à? Mình không chơi cái này. Tí có những con nào mình bỏ được này. Ra mình bỏ được hết. Ra mình bỏ được hết anh em. Modelo à? Có Modelo thì không cần áo ra liền son. Xui thế. Xui lắm luôn đấy anh em. Đồ như cứt rồi. Modelo rồi. Chả lẽ bây giờ lấy cái gì giờ? Lốc à? Giáp lửa. Ui vãi đái luôn đấy. Quần áo Winsu á. Mình không thích chơi quần áo Winsu lắm ấy. Tại sao đóng vào con Draven rồi? Tạm thời cho con này là nào tí mình bái Belvet, mình chơi Belvet đi. Anh đang cố chơi full 5 tiền thử này nhưng mà anh đang hơi nghèo. Hai con rác kia câu rồi một tí giờ. Khả năng con rác này nó one hit con Belvet của mình lắm. Không sao cả. Mẹ ông này ra lõi anh hùng của rác luôn à. Tăng tỷ lệ né bình thường. Lương UU này chơi đội hình ta lông nhìn chiến ấy. Ở gót này, ở gót. Fucking gót đây rồi. Admin ở gót. Ở gót à?
Không chơi của nào Winsu đâu anh em, của nào Winsu đần lắm. Không con nào cần của nào Winsu ở late game cả. Căn bản là như thế, mà con Z mạnh thế. Ôi con Z khỏe thế. À đội hình song đấu, bảo sao Z khỏe. Mà Z vẫn thua mình nhỉ. Thắng kiểu gì được, cái Z là sao cân hết được con này nhỉ. Nó làm gì được, có đâu có hồi máu đâu. Solo với Ergot à? Mẹ con Ergot này không hack được một cái hòm nào là thế nào. Defender. Khi mình cũng cần Defender lên game đấy. Z hacker. Mấy con này mình cũng cần. Ok, gửi 2 con đam ra sau đi. Gửi 2 con đam ra sau nhìn được đấy. Ông này chơi set 3 sao kệ ông ấy. À chơi set thần binh kệ ông ấy. Mình ra sau mình giết mấy con đằng sau. Có được cái hòm nó không đấy. Ê con Ergot của tôi bị lỗi anh em ơi. Con Ergot của tôi trả ra cái hòm nào. Xui cái đã. Đờ fuck con set đấm đau thế. Ui né liền. Né liền. Mèo vét né luôn. Nhưng mà đấm vẫn thua. Ok. Mình lên 9 anh em. Nhiều máu vãi đái. Admin à? Admin cũng được. Không, thực ra mình không chơi con nào admin đâu anh em. Thật sự là mình không chơi con nào admin hết. Kháng hiệu ứng à? Ok lấy kháng hiệu ứng vậy. Hai cái đồ này hơi cùi. Mình mới mất đi hai đấu sĩ chắc là yếu hơn đấy. The hell, gặp ngay con Via, gặp ngay con Talon này nhịp khỏe quá. Mình bán con cá sấu anh em. Bán con lưu cá sấu. Ê, thực ra con Talon này cũng thắng mình một chết chứ mấy. Hai chết. Không được. Cần Leona lắm luôn ấy. Hai nó xét à? Con này bị lag hình này. À con này bị kéo vào trong này. Ô Soraka 1 mà 2000 đam luôn anh em.
Soraka 1-2000 đam luôn này. Có chưa? Mình đang có đấu sĩ không? Cũng không có đấu sĩ. Quan trọng là mấy ông ấy có cái gì. Thật sự quan trọng là mấy ông ấy có cái gì thôi. Con này chắc không cần. Cái quan trọng là gặp mà sát thương tay hay sát thương phép thôi. Còn nhiều đồ quá. Đồ chưa ghép quá. Còn Mordor cái sơ fiddle stick đồ nữa. Phi nước bởi vì mình khá là nhiều đồ vật lý anh em. Nhưng mà cần Leona vãi đái luôn. Cái đéo gì vậy? Ui! Manazane à? Tiền về. Ê, nhưng mà con gì mạnh thế này? Cho cắt bà. Cho gát đeo cót à? Ê, đội hình mình đang hơi yếu. Cho gát đeo cót này thì toàn sát thương tay à? Ok, vậy thì mình cần vệ sĩ rồi. Mình cần vệ sĩ rồi. Đây rồi. Samira này. Mình cứ chơi Samira không mới là chuyện. Samira thì không chơi được Mordor cái sơ anh em. Chắc mình thắng chứ nhỉ? Không chơi Vi. Chả lẽ con này cân được hết? Chả lẽ con set này cân được hết? Sao mà cân được hết? Đây rồi. Coi mà mình cần đây. Ok, nhưng mà bây giờ mình vẫn không có vệ sĩ anh em ạ. Đéo nào vẫn không có vệ sĩ nhở? Con là phê lướt của mình có ấy. Con là phê lướt của mình có kháng hiệu ứng đấy, chả sợ. Mình có 2 niên thú này. Ok, con Talon kia bình thường. Chắc không chơi xin ra. Con đời mình khỏe thế nhở? Ê, mình đã đánh vào con Nunu ấy anh em. Con Nunu gánh team ấy. Con Nunu đang gánh team siêu lực luôn đấy. Hai ông này thực ra là sát thương tay hết à? Đúng không? Blue. Có con nào ngon không? Ô!
Ok. Mờ cũng được. Ngon. Mờ cũng được. Vậy để cho một con set vào này. Con nào cho mật ta? Có Samira gây đam không em? 1500 đam. Chạy đâu con sâu? Chạy đâu con sâu này? Ui! Con đây là Aura lên son thả đau thế. Ê mình còn Urgot vẫn 1. Còn lều nào mình chiến hết đấy. Còn lều nào mình chiến hết anh em. Trời ơi. Sony lúc này không bắt con Nunu thật sự là nhìn kinh đấy anh em. Đạn to vãi đạn. Mẹ con này 3 sâu xin vãi đái rồi. Nhưng mà gọi là gãi. Chỉ là gãi thôi anh em. Lưu này là phép à? Su shot. Fiddle stick này nãy có gây đam không em? Không gây đam vậy. Nhưng ông này không thắng được mình đâu. Không thắng được mình đâu. Đâu đấy? Ép luôn à Lương? Sao Lương ép thế? Là định thắng mà. Ông này thì cho full rồi rất là được. Gót khá ngon đúng không? Mình có thể bỏ con này. Nghiên thú. 8 Viego. Viego 3 em cũng thua thôi. Viego 3 con lêu nào anh chụp đầu là chết liền. Sống tình tật. Vô cực hay diệt khủng long? Chắc là diệt khủng long. The greater good. Bringing you the most accurate weather. Đờ fuck sao con đi này nó bay vào đánh vào phi lốt của mình anh em. Ui con lêu nào của mình nhìn kinh vãi đạn à. Con lêu nào mình nhìn tởm vãi đái luôn đấy. Nhìn không nhìn không giống là con lêu nào sẽ chết anh em ạ. Chắc mình không cần 4 defender đâu ha. Cái này thì sát thương phép cũng nhiều phết này. Sao mình lại bán con Echo đi? Vi Gavi có thể thay một con nào đấy. Ok thế này cũng thắng thôi à. Lốc con Leona của mình lên. Lốc 2 con của mình luôn ạ. Lốc 2 con mình luôn. Con Leona mình nhìn siêu kinh vãi đạn luôn á. Con Leona chiến đấy. Con Leona gánh team anh em. Đây là con Leona gánh team ấy. Thế sao con Aphelios của mình lại chọn cái súng này? Trời ơi con Leona chụp đầu con béo vét kia chết. Sống tinh tật anh em ạ.
Ok. Đánh PBA hơi dễ mọi người ạ. Các hẹn mọi người ngày mai nhá anh em. Hẹn anh em ngày mai nhá. Hẹn anh em ngày mai nhá. Bye bye mọi người, chúc mọi người ngủ ngon nhá. Hẹn anh em ngày mai chúng ta chơi PBA tiếp đi. Tính ra con giáp của mình vẫn 1. Đấy là sao con giáp mình vẫn 1. Đây là đội hình full hiểm họa của anh em yếu với đái. Thật sự cái đội hình full hiểm họa này đâu có mạnh đâu. Full hiểm họa của anh em đấy cũng bình thường mà. Ok, bye bye mọi người nhá. Chúc mọi người ngủ ngon nhá. Bye bye.